Hello, hello, hello. Ok, lên màn hình game rồi. Ờ, để xem nào. Trời không chat à. Mắng. Từ chat đậu, chat. Ok, hello mọi người, hello. Cốt truyện Ma Thần 4 cho anh chỉ muốn nghe nhạc thôi á. Nói chung là cốt truyện nó hay mọi thứ ấy. Nhật, hôm nay thì tôi sẽ chơi sang đến Sumeru. Lôi thần cầm thương lạ thế á? Lạ không? Tôi vừa mới roll được ấy. Chill. Ui chill. Rồi. Chill. Đợi bao giờ tôi có ra banner lôi thần kèm trấn thì chắc là tôi roll trấn cho bà. Nhưng mà trừ khi cái banner đấy ngon thôi nhá. Xin lỗi đi chị mình á, từ từ gặp em bé rồi, xin lỗi. Eo thề thương em bé dã man, thương em bé rất nhiều. Ô chị này bị lệch à? Đâu, tôi roll banner thường ra cái thiên không này đi chứ. Không phải. Xong rồi tôi cho Chiang Linh cầm lao xiên cá. Chị thật hiểu rồi. Nhắc đến cờ lê nhá. Tình hình là tôi sẽ phải thu lại cờ lê. Tại vì cờ lê vốn là chỉ để ờ, cho cái hôm cốt truyện thôi. Nhưng mà tôi lại để hơi lâu. Nên là cho tôi xin phép thu lại cờ lê. Xong đến hôm nào mà đẹp rồi thì tôi sẽ có kiến nghị lên sếp, lên quản lý kênh để cho mọi người cờ lê nha. Nên là bây giờ tôi xin phép được thu lại xíu. Ok mọi người. Cảm ơn mọi người hôm đấy đã hỗ trợ tôi ban những thành phần spoiler để mọi người có một trải nghiệm chơi cốt truyện 4.2 mới mẻ nhất có thể nha. Rất cảm ơn mọi người. Nào cho xin phép được thu lại cờ lê một xíu nhé. Mà sao chị để cái cáp hay thế á? Tại vì tại vì tôi đấy tôi bảo tôi ghét Thủy Thần vì con bé nó như con danh con. Cốt nguyên văn con danh con. Ok, spoil time mà spoil là tôi ban, tôi biết cốt truyện rồi. Cái đợt đấy tôi không biết cốt truyện nên là tôi cũng không biết phải ban như thế nào, nên là tôi mới nhờ. Ôi cảm ơn bạn em đây đã tặng một membership nha, thank you. Chị cảm thấy nhạc 4.2 bao nhiêu điểm á? Để xem nào, nếu mà so với các chỗ khác thì tôi chấm 10 trên 10 tại vì tôi khá là thích cái kiểu nhạc phong cách châu Âu như thế. Tôi không rõ nó là kiểu nhạc gì nhá, nhưng mà tôi rất thích tại vì nó có hơi hướng của nhạc Final Fantasy ấy. Mà tuổi thơ của tôi thì gắn liền với Final Fantasy, là tôi khá là thích nhạc của Fontaine hơn các vùng đất khác. Ok, hôm nay thì chúng ta sẽ đi làm cốt truyện Sumeru. À quên, Fontaine nhá. Tôi làm xong Sumeru rồi, chỉ đợi đến Fontaine thôi. Tôi định làm cái Aranara cơ, nhưng mà chắc là để chạy hết tất cả mọi thứ đã rồi tôi sẽ chạy lại cốt truyện phụ sau nhá. Chị, sao là vẫn còn mấy nhiệm vụ này nhở? Tôi nhận hết rồi mà. Từ tôi về mọi người biết gì không? Mọi người biết tại sao tôi lại đang đứng ở đây không? Đó là một đó là một sự đau khổ. Nó còn đau khổ hơn việc là tôi vẫn chưa được roll out item. Đấy là tôi đã xem trên map Genshin Impact, ở cái trang web Genshin Impact map ấy, interactive map ấy, để tôi tìm lôi thần đồng. Tôi đã đi hết hết tất cả mọi nơi rồi. Tôi đã làm xong hết tất cả mọi thứ rồi cho đến khi level 10 tôi thiếu 5 cái lôi thần đồng, 5 5. How? Thế nên là bây giờ tôi phải đi lại cả cái map. Ờ... Tôi đang cực kỳ suy nghĩ đến cái việc mà có tải một cái hack gì đấy cho tôi nhìn thấy được lôi thần đồng không.
Dùng lôi la bàn á? Lôi la bàn ở que. Chúc chị hai rôn dạ hai áo hay thần. Tôi sẽ cung mệnh xảo anh ý. Cái đấy là sure nhá, không nói nhiều. Chồng tôi xứng đáng được điều tốt nhất đúng không? Mị, tôi bị tôi bị tính sai mất một tí, thế là bây giờ bọn này nó cứ kiểu đi lệch thời gian ấy, cay quá trưởng. À đâu, chúng nó về đúng quỹ đạo rồi. Ok ok ok. Không sao không sao. Everything is daijoubu. Chị làm danh vọng đi để lấy đồ tìm đấy chị. Ơ tôi có làm danh vọng rồi. Hôm nay đang có nhựa đúng không? Hôm nay đi làm gì bây giờ? Đi làm gì rồi mới đi cốt truyện trước nha, không nó tràn nhựa mất. Tại vì vừa nãy là tôi để cho nhựa nó đầy thì tôi mới thích đi. Tôi không thích đi kiểu 150 hay là 140 mấy xong đi xả nhựa, tôi muốn nó đầy hẳn thì tôi mới đi một lượt luôn. Ok, hôm nay chủ nhật là mở tất cả các bí cảnh đúng không? Thì cái kiếm này từ từ tôi ghép nốt, đang cần 6 cái nữa. Mẹ hôm nay tôi đi tàn sát bọn thủ vệ di tích luôn. Chúng nó đang kiểu ta đang yên ổn mày đến đây chi gì? Yêu, đặt nhanh. Ôi trời, từ từ nhá. Không không thấy được, không thấy được. Tôi đang có một số thứ tôi cần phải giữ lại. Ờ, sao cái này đi luôn. Level 20 thế này đi. Ờ, ê cái mic này của tôi nó hơi bị dở hơi ấy. Nên là nếu mà mọi người thấy nó bé quá thì mọi người bảo tôi nhá. Còn nếu không bé thì thôi. Thôi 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 thôi, thôi, thôi dẹp mẹ đi. Cái này cũng mất thời gian cơ. Mà tôi còn hết sạch cả sách để nâng level rồi mà. Nhưng mà nhá, tôi cảm thấy là tôi thích chơi cái này là cần 8. Tôi cảm thấy là tôi thích thích chơi Riley hơn là Nivelet. Nên là chắc là tôi sẽ build Riley sau khi lôi thần của tôi. Nhưng mà nếu build Riley thì cần quái gì lôi thần nữa nhỉ? Cần không ta? Kiểu kiểu cũng được ấy. Tôi lại làm gì nhỉ? Mẹ của nó một lúc quên luôn. Đây từ từ. 7 cái đúng không nhỉ? Đâu rồi? Ủa? Ờ, đúng rồi. Hết. Sợ không đủ rồi. Có 12 cái. 12 cái được có 4 cái ạ. Hình như là trong Dũ Thí hoặc trong Yun cũng đang cần nâng cấp hay sao ấy. Không đủ rồi. À đâu? Cái này là cái tím. Đúng rồi. Không đủ, không đủ, không đủ. Đâu rồi? Quẻ. Đây. Được có 4 cái ạ. Má thế phải xin lỗi mấy em thủ vệ rồi. Tàn sát chúng nó. Được 6 cái. Hình như 6 cái được đúng không? Thế nâng một cái chắc là tôi sẽ ưu tiên nâng cho fuck. Thôi rồi. Cay thế nhở? Thôi tôi đi đánh sau nhá. Build team tan chảy hay freeze. Để xem nào, anh ấy thì đi với cả lô. Tôi sắp roll thủy thần nên chắc là sẽ là có thủy thần này, Riley thủy đâu? Riley thủy thần. Hai shot nữa chắc là một heal. Chắc là không, thủy thần có heal rồi mà. Hai shot nữa là ai ta? Tàn sát thủ vệ thôi chị My. Từ từ. Cái đấy tôi sẽ đi làm riêng, tàn sát cho nó mất thời gian đó. Xem nào, Kazuha không có Kazuha, Charlotte.
Méo ra Charlotte. Tại sao? Sinh Q cũng được. Nhưng mà nếu mà có Furina rồi thì từ nhá, chúng ta sẽ có một là Riley, Furina, hệ phong người tốt méo có ai? Hay là đổi thành Xiang Linh? Nhưng mà thế thì nó lại bị mất đổi thành Xiang Linh, thêm một con băng này Rosaria à? Để chỉ để bụng thôi à? Hmm. Thề team của tôi bây giờ khó khó cực. Thế nào? Không không không. Không phải cái này, nó là cái này. Đây nhá. Nếu mà chúng ta có lập đội nhanh ở đâu nhỉ? Lập đội nhanh. Như nào? Đây này. Cứ giả vờ đây là Thủy Thần đi. Sau đấy thì chúng ta sẽ có Rosaria để thêm cộng hưởng nguyên tố băng này. Cộng hưởng nguyên tố băng là thời gian duy trì nguyên tố lôi. Khi tấn công kẻ địch bị gán nguyên tố băng, tỷ lệ bạo kích. Ok. Ok. Đang bấm mí. Đây, Thủy đây là Furina nhá, giả vờ thế, giả vờ thế. Đúng rồi, tôi có Jin mà nhờ. Đúng rồi, tôi có Jin mà. Thế chúng ta sẽ có Rosaria. Rosaria đâu ta? Rosaria và Jin. Lag thế, cứu. Tạm thời thế này được không? Cho cầm cái set thợ săn cần gì hai băng chị ơi á. Anh nhà còn thậm chí còn chưa có cả thánh di vật. Tại vì tôi chưa ấy được cái nào ngon cho anh ý. Cái này là hai bộ tăng 15 sát thương tấn công 15 sát thương tấn công thường và trọng kích. Khi HP hiện tại có tăng hoặc giảm tỷ lệ bạo kích tăng 12%. Đúng, cũng đúng là không cần hai băng thật. Không có Dê Lan. Chị Mi chê chi ré bây giờ chỉ để săn chim thôi. Chi ré bây giờ chỉ để bắn mấy con bồ câu thôi. Jin 1. Bạn nhìn xem lôi thần của tôi còn 7% tỷ lệ bạo kích thì bạn mong gì tôi build được Jin. Riley, Furina, Jin, Rosa. Riley, Jin, Rosa, Riley, Jin, Rosa, Furina là đẹp rồi trời ơi. Tên của mấy người này làm tôi quắn hết cả lưỡi vào. Chị Mi bị lệch chi ré. Đâu, tôi có bị lệch chi ré đâu, tôi có chi ré nhá. Tôi bị lệch Jin ý. Tôi roll cái banner của Candace xong lệch ra Jin ý. Không có Bennett. Bennett không độ tôi, Bennett ghét tôi. Thực ra tôi cũng ghét Shota nhưng mà still về đi chứ, alo. Đây tôi có một dàn Shota nè, về đi. Không, team này mà đi đánh nhau, không đánh nhau bây giờ được, đánh nhau bây giờ chết đấy. Đây. Ok. Đợi kiếp sau donate Miron C6 nha. Đợi bao giờ ra banner anh Hải Thám thì donate cũng chưa muộn mà. Bây giờ tôi còn 1.000 ấy nữa là ra em bé rồi mà vẫn chưa ra em bé. Nhớ từ từ, chúng ta farm cái gì đã? Bây giờ chúng ta sẽ dần dần không farm lôi thần nữa mà chuyển sang Riley đúng không? Riley cần cái gì nhỉ? Đang thống kê số liệu đề cử. Fuck you. Đây rồi. Ok, tấn công thường. Má. Chị dùng mạng VNPT sao chậm thế? Chậm á? Chậm là sao? Tấn công thường EQ đúng không nhỉ? 19 là đẹp à? Thế thì chồng phải đợi tí. Anh chồng này phải đợi tí nhá. Chưa 19 được đâu.
Nhìn là thấy bà tạch em bé rồi à? Chiến thần chưa tạch banner nào. Mọi người có biết là tôi đã phải dùng visa thần trưởng để mời chồng này về không? Mà cũng chưa lệch. Hưu. Purina lúc trước chị bảo tôi danh con, giờ chị ân hận chưa? Ân hận rồi, em bé về với chị. Tôi 60 rồi đấy, tôi 60 roll rồi, chỉ cần một bấm nữa thôi mọi người ơi. Hãy cho Mi bé Furina về. Hãy donate cho GameLab để Mi bé có được Furina nha. À đấy, chúng ta vẫn chưa biết là phải farm cái gì. Tình yêu của đời tôi cần cái gì nhở? Vũ khí của tình yêu hơi phèn nhá tình yêu ơi. Nhưng mà em hết. Em quẹt thẻ để cho anh về là em đã không. Em còn cái nịt rồi. Cái này à? Thôi chắc là nâng skill trước đi, nâng thiên phú trước đi. Thiên phú của anh giai là cái bí cảnh ở bên Fontaine. Lướt map rộng wow. Cái này đúng không? Phải mở hết. Cầm nhang mũi luôn mà. Tôi không có sự lựa chọn nào khác à. Tôi có Yaemiko, tôi có trấn Yaemiko nhưng tôi không chơi Yaemiko. Ăn hồ. Thế là thôi anh cầm tạm đi. Chồng yêu cầm tạm nha. Bao giờ chồng rerun em hứa. Em hứa CC1 E không. That's all I have. That's all I have babe. That's all I have. Take it or leave. Chương nhạc mạnh hơn á? Chương nhạc thì tôi đang cho. À không, New Ballet cầm mấy khác rồi. Để tôi xem lại chương nhạc. Tôi nhớ là tôi không có. Không có, tôi không có chương nhạc. Too bad. Chồng tôi sẽ phải cầm cái này cho đến khi chồng rerun. Chồng tôi dùng cái gì nhở? Thế tôi cứ bị quên ấy. Công lý à? Trật tự hay cái gì nhở? Hold on, let me search. Không phải là em không quan tâm đến chồng đâu, mà kiểu nhiều thứ phải suy nghĩ quá ấy, anh thông cảm nha. Em có trăm công nghìn việc. Ở đây không? Má, mãi mới thấy cái trang ấy. Đây rồi, là đây rồi. Đâu, chồng yêu cần cái gì? Chồng yêu cần trật tự, ok nha anh. Quên luôn chồng cần gì à? Tôi là người đi làm kiếm tiền nữa anh đấy. Cái sảnh này tôi đi một mình được không ý nhở? Thử. Được không ta? Ừ, tôi không tự tin lắm nhưng mà thôi cứ đi thử đi. Nhìn Ray cầm nhang mũi như kiểu như trổ bóng ấy. Không có trổ bóng mà như kiểu chồng tôi hài lòng với những gì mình đang có. Chồng tôi là người khiêm tốn, bảo là không sao đâu em. Em cứ đi làm đi, ở nhà anh lo. Em mua cho anh cái gì thì anh cầm cái đấy, anh mặc cái đấy thôi, anh không ý kiến gì cả. Thấy chưa? Chồng tôi cực kỳ biết suy nghĩ. À, chết rồi, combo nhầm rồi, làm ơn tích nộ nhanh lên, thank you.
Nó chưa tích. Thì qua thì cũng qua được, nó chỉ là hơi mất thời gian thôi. Tích độ nhanh lên. Ok, cảm ơn. Tôi méo hiểu sao mọi người có thể kiên nhẫn giữ cái tích đấy của. Ok, thank you. Tiếng game đâu á? Bị mất tiếng game à? Sorry nha, sao mọi người không nói gì? Tại tôi đang dùng hai tai nghe ấy, nhưng thỉnh thoảng tôi quên không đổi lại. Đây rồi, được chưa, có tiếng nhá. Ok, có tiếng rồi. Ác này có nuôi nổi Bennett không nhỉ? Ai cũng nuôi nổi, chỉ là tôi có nuôi không thôi. Ôi rồi, sao tôi đi mất thời gian này nhở? Quên mất đấy. Để tôi đi tích lại cái cục nhựa. Chị có định fuck, hôm kiểu tôi không nói được ấy. Chị có định roll Glorinde không á? Chị đại đồi núi chập trùng đấy à? Tôi đang suy nghĩ nhá, tôi đang định skip Navia. Tại vì tôi không thích tạo hình lắm, kiểu tôi xem cốt truyện tôi cũng không có vấn đề gì về tính cách của Navia, nhưng mà cũng không có ấn tượng ấy. Nên là chắc là tôi sẽ skip Navia, mặc dù skill rất là đẹp. Phải công nhận Navia là một trong những nhân vật có skill đẹp nhất mà tôi từng thấy ở trong cái game này. Nghe nó có vẻ hơi kiểu controversial nhưng mà thật sự 10. Mày đùa tao à? Đấy, tao lại phải bóp thêm cục nhựa nữa. Xem nào tôi định làm cái gì nhở? Bóp nhựa, yeah. Bóp nhựa ở đâu? Nhựa đâu nhở? Chứ gì đã có mỗi 5 cục ạ. Thề tôi cứ tưởng là tôi dư giả lắm, tôi hóa là tôi nghèo kiết xác. Nuôi các chồng nghèo kiết xác. Vậy tôi ghép mấy cái rồi ta. Nhựa cô đặc có mấy cái, 3 cái, 2 cái. Ok, vừa tròn luôn, được. Đi đánh đến chết. Nào, đi đánh ải đến chết. Má giờ kiểu vẫn còn. Mỗi lần nghĩ đến còn 5 cái lôi thần đồng là tôi lại cảm thấy kiểu bị trầm cảm nhẹ. Tôi cảm giác như là bệnh cũ lại tái phát ấy. Như cái hồi tôi đi tìm phong thần đồng với cả thế tôi nói một lúc lại quên chồng tôi cần gì. Trật tự. Ok, trật tự. Xin lỗi chồng yêu. Không sao đâu, tôi ổn. Mọi người không cần lo đâu, tôi vẫn còn thở được ở trong cái bí cảnh này. Navia xuất hiện nhiều cốt truyện, không có Navia thì ai tạo ra câu chuyện để tương tác. Nói thế chết nhân vật tôi. Thì đấy là vì đấy là waifu của bạn. Bạn có ý kiến của bạn, tôi có ý kiến của tôi. Tôi cũng có chê đâu. Chỉ là tôi không thích thôi. Tôi không có ấn tượng thôi. Tích nhanh lên thằng sinh kill kia. Nhanh, khẩn trương, vội. Mi không có Furina à? Tôi chưa roll được. Mày đấy, vừa đúng lúc tích được ạ.
Chị Mi cho A lên. Ai C6 là năm xui, tôi vẫn thở được, tôi không chết là được. Xài New Village bao phê á, tôi cũng có chơi New Village rồi, nhưng mà cái kiểu cái bộ kit của New Village không phải bộ kit mà là cái kiểu chơi của New Village tôi không thích. Tôi không có ý chê chồng tôi nha. Nhưng mà em không có ý chê anh, chỉ là kiểu người thường làm sao mà dám điều khiển Thủy Long có đúng không? Tiểu nữ chỉ là người bình thường, không có dám không có dám điều khiển ngài Thủy Long. Tích dị nộ đi em ơi, ok cảm ơn em. Nhé, sao lần run này lại để nó tích lại được cái rồi. Em khuyên chị My nếu đầu tư vào Furina nên đầu tư vào cung mệnh, không nên chấn như anh Đức mủ lắm chị ạ. Anh Đức là u mê, anh Đức là u mê. Nhưng mà kiểu có cung mệnh mà không có chấn nó cũng right. Trên chồng là rõ thôi, anh Long về với em, đừng bên con người tôi. Tôi tệ mà, tôi biết tôi tệ mà. Yeah, I know. Kiểu ôm anh cai ngục nhưng mà vẫn nhớ anh học giả ấy. Trời ơi, nhầm rồi, phải này trước không? Như này đam to hơn. Ow! Bitch, stop hitting me. Ui, mẹ đứa meo nào cũng chưa xong skill là sao? Sao Sang Linh vẫn chưa tích được nộ vậy? Ok, cảm ơn. Ý là anh học giả KV. KV có phải là học giả đâu, KV là kiến trúc sư mà. Đấy, lộ nhá, lộ không thuộc cốt truyện này, không học bài này, đánh đòn này. Ơ, mày chưa chết à? Mày còn định bật khiên á? Không phải cái mùa xuân đấy đâu con. Sao mày vẫn chưa tích được xong ấy vậy? Nhưng KV là người yêu của ao hay thầm? Hắn chỉ là người yêu thôi, còn tôi là vợ anh ta. 3 năm qua tôi đã mắt nhắm mắt mở để cho anh ta ngoại tình như thế đấy. Nhưng mà tôi đã quá mù quáng rồi, tôi vẫn phải C6. Tôi vẫn phải C6 anh ta. Tớ chơi không quay banner giới hạn á. Ôi, ta có thể nghị lực như thế được. Như kiểu không roll là sẽ bị ngứa tay lắm luôn ý. Hôm qua tôi còn đúng 90 roll nữa là tôi đã phải... Ơ kìa, nhầm. Hôm qua còn đúng 90 roll nữa là tôi đã phải kiểu quẹt một tí để đủ đến roll từ 60 rồi đấy. À, chúng mày đứng cái này thì cũng gần vào nhau tí. Ok. Ô, đừng. Ok, cảm ơn.
Thực ra tôi cũng không định roll Furina đâu. Cho đến khi ấy, hóa ra Furina rất phù hợp để làm support cho anh Long và anh Riley, nên là tôi kiểu mình phải dành những gì tốt nhất cho chồng mình chứ, đúng không? Thế nên tôi đành phải roll bé Furina thôi. Tôi làm gì có lựa chọn nào khác đâu. Hai chồng của tôi bảo là em ơi, lấy thủy thần về đi. Kiểu cũng là người Fontaine mà, hợp lắm. Tin anh đi, không tiếc đâu. Thế là kiểu hai chồng tôi có hay... Làm sao mà tôi từ chối được hai khuôn mặt đấy, đúng không? Bây giờ mà Furina mà lúc nào cũng thì thầm vào tai các bạn à: ui, Ronavia đi anh ơi. Chị Navia với em chơi thân lắm. Em ở đây, em ở trong ấm trầm ca cô đơn lắm. Mọi người trả roll vội. Anh Long kiểu nó là con anh à. Không sao, em là người bao dung. Em Nguyên, chị chê ngài Nivelet, chị ấy tạch Red Out Item Forever à? Không bao giờ có chuyện đấy đâu. Anh ấy là của chị rồi. Kiểu gì anh ấy cũng về với chị. New Kid siêu tôi đấy. Yeah, I know. Nhưng mà kiểu tôi không thích cái kiểu chơi ấy. Tôi thích cái kiểu đấm bụp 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 bụp. Chỉ đấy là cái gu của tôi thôi, chứ tôi không hề chê New Ballet là yếu hay là gì cả. Chỉ là tôi thích cái kiểu bấm đấm bụp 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 như là Riley hơn thôi. chứ tôi không có vấn đề gì với cả độ sang tranh xả và Ồ! À không, méo phải cái này. Ok, chúng ta tiêu nhợ xong rồi nhé. Chúng ta sẽ đi làm nhiệm vụ. Anh Long băn tung lum thế chị còn đòi gì nữa. Nhưng mà ấy, nhưng mà mong quá anh Riley to hơn. Xong KV đi ra banner chung với item, chính thất dằn mặt luôn. Tôi ra 2 KV rồi, tôi KV C2 rồi. KV như kiểu mày cứ cẩn thận, tao giật chồng mày. Không có đâu con, mày sẽ level 1 đến chết ở trong tủ đồ của tao. Anh Long kiểu gentleman, còn anh Riley bụi bụi. Đúng kiểu hai người là sự kết hợp. Anh Hải có cả hai á? No, lại kiểu no. Anh Hải, thực ra nhá, nếu mà ở ngoài đời thì anh Hải là người khá là khó nói chuyện đấy, tại vì anh ấy bị logic quá ấy, cái gì anh cũng rất là logic ấy. Và anh ấy thường là làm theo ý mình rất là nhiều. Người như thế kiểu khá là đáng ghét ấy. Nhưng mà tại vì ở trong game anh ấy bảo là anh ấy có hứng thú với tôi, nên là anh ấy được tha thứ hết. Anh Hải là Zimmer học giỏi. Ê, sắp tới ở Honkai Star Rail còn có nhân vật Dr. Ratio, cũng là học giả chân yếu tay mềm đó. Nhưng mà ngon nên chứ. Thì mọi người nhìn thấy cái bicep đấy chưa? Mọi người nhìn thấy cái bắp tay và cái đống múi đấy chưa? Ai có thể không mềm lòng với mấy cái thứ đấy được. Làm truyền thuyết ai thâm lụm đi chị. Từ từ tôi sẽ làm hết tất cả mọi thứ khác đã rồi tôi sẽ làm nhá. Argentina không, đâu chê Argentina nha. Dịch trạm lữ khách kể ra đây lần đầu tiên chúng ta đến đây để làm gì nhỉ? Từ từ.
Bây giờ nhá, sang Fontaine là tôi sẽ dùng full tiếng Anh. Không, livestream của tôi là sẽ full tiếng Anh nha, không có đòi sang tiếng Nhật gì hết nha. Tôi muốn được nghe cái giọng của hai chồng tôi trầm hết mức có thể. À đúng rồi, như là lúc đó ý thức của Nai đã bị đôi tôi khống chế, cô ấy ra ám hiệu chúng ta ra mặt chế viện. Hóng livestream chị ơi á. Ok nha. Hình như thứ tư tuần sau là sẽ update Honkai Star Rail đúng không? Nên là chắc là bọn tôi sẽ là tôi hôm đấy sẽ livestream Honkai Star Rail. Cái gì? Thu hút rắc rối á? Tôi thu hút trai đẹp nhá. Tính ra từ đầu đến giờ có những trai đẹp nào ta? Chi Ré này, Dông Ly này, sang đến Sume, sang đến sang đến Inazuma là có Thoma, Sumeru là có anh Hải Thám. Bây giờ ở sang Fontaine là có tận 2 anh. Không chỉ một anh mà là 2 anh cùng một lượt luôn. Ayato á? Không, tôi không thích Ayato lắm. Tôi không thích Ayato lắm. Này có Honkai không chị á? Không, Honkai bây giờ không có content nhiều lắm ý. Nên là tôi sẽ chỉ bao giờ có content mới thì tôi mới chơi Honkai thôi. Chứ bây giờ Honkai vào tôi chỉ có tiêu nhựa thôi à. Một anh giải cá đạo trầm, một anh husky đít bự. Yes. Kiểu dream come true, kiểu roll được cả hai anh về. Xong rồi nhốt hai anh vào trong trời, trong ấm. Honkai giờ đết chả có. Thứ tư chị có roll hua hua không? Có, tôi sẽ roll hua hua. Tại vì hua hua kiểu một là tôi chán chơi Bailu rồi ấy. Tôi muốn có nhân vật mới. Hai là support thì không bao giờ lỗi thời cả. Tôi không có lâu cha nên là hua hua là một sự thay thế khá ổn. Tôi sai rồi, chắc tôi phải viết thư xin lỗi lâu cha bây giờ. À lua cha. Lua cha chứ. Lâu cha nhiều người bảo đọc sai tên. Ghệ đẹp sa mạc của Mi. Ghệ đẹp nhưng mà ghệ hơi yếu. Tội ghệ. Ghệ trong chiến đét. Ghệ chiến đét mỗi tội mỗi kit của ghệ hơi yếu. Bao giờ banner của lụa trả ra tôi phải viết đơn xin lỗi lụa trả tiếp ấy. Hồi đấy tôi chê anh ấy tạo hình xấu, không roll, xong rồi anh ấy khỏe ác. Dea animation đẹp nhưng kít phế nhá. Yeah true. Ê mọi người biết gì không? Mọi người còn à thôi không có gì. Đợi một tuần đi, sang thứ tư tuần sau chúng ta được nói chuyện rồi. Tôi định bảo về cốt truyện của Fontaine ý. Nhưng mà luật là một tuần không spoil nên là chúng tôi đi chuẩn bị chút rồi sẽ khởi hành ngay. Chắc chúng tôi sẽ đi luôn. Tôi nghe nói ở bên Fontaine có anh thẩm phán đẹp trai, đi luôn. Tôi tội lỗi đầy mình, tôi muốn được phán xử. Ủa ra video rồi mà. Video nó chỉ là tóm tắt lại thôi. Có một số chi tiết là có những cái chi tiết nhỏ nhỏ ấy thì chưa nói, không nói vào. Có những cái chi tiết mà không quan trọng đến cốt truyện lắm ấy thì không được đưa vào. Ơ kìa, phải chào tạm biệt Naida chứ. Naida đáng yêu mà, phải chào chứ. Ơ kìa.
Ở tù cả đời với anh Riley chịu không á? Ở tù cả đời nhưng mà anh Riley phải phạt tôi cơ. Không biết có skill Vocalo không thì thấy skill nó đẹp. Skill ấy đẹp nhờ. Nhưng mà tôi nói chuyện với bạn tôi thì tôi nói chuyện với một số người bạn tôi bọn thì kiểu 50-50 ấy. 50 một bên phe là bảo đéo bao giờ đâu, không bao giờ có chuyện đấy đâu. Một bên thì kiểu chắc chắn là sẽ bán rồi. Tôi không biết. Cái gì? Mày bắt tao bay sang đấy á? Mày bắt tao bay sang đấy á? May cho mày là tao mở map rồi nha. Ước gì mỗi lần qua vùng mới có một cutscene vùng đất trước. Kiểu tóm tắt lại nhở. Nhưng mà thôi thế được rồi, thuyền kìa chị. Bán skin người chết. Skin nhầm khổ. Skin. Được chưa? Học tiếng Anh đi. Mèo ở đây được cay thật. Từ từ nhá. Đừng nói đến chuyện đấy với tôi nhá. Mày ơi. Alo. Ok, thank you. Tí nữa thì tôi định bảo là không biết thang máy ở đây. Không biết vấn đề gì. Nhảy xuống thì cũng được nhưng mà kiểu tôi sợ tự dưng anh Nivelet anh lại đi ở ngang ở trên phố xong thấy có một con ở đấy nó hục lao từ trên xuống dưới, nó không được nó gọi là sao nhở, nó không được tiểu thư, nó không được quý phái. Mình phải từ tốn, mình sang đến đây là mình phải từ tốn. Từ từ tôi bảo là tôi đổi sang tiếng Anh đúng không? Người ta đúng rồi, người ta đánh giá không được elegant. Yeah, không được elegant. Ủa mình có cánh mà. Nhưng mà kiểu người ở đây người ta chưa thấy cánh bao giờ, người ta lại thấy con này dở hơi tự dưng mọc cánh ở trên lưng. Và bây giờ đi bộ cho nó quý phái. Ra đến chỗ làm nhiệm vụ cho đến sáng mai. Ok. Lần đầu ra mắt, đúng rồi, mắt chồng chị Trọng nhưng mà hình như từ đây chưa được gặp chồng hay sao ấy. Mãi một tí xong chưa gặp chồng thì phải. Cũng từng nghe qua rồi, không khác nhiều so với tưởng tượng lắm. Chị có công nhận là cốt truyện tính cách Funa dễ ghét thật không nhỉ? Đoạn đầu thì đúng là dễ ghét thật, kiểu đoạn đầu nó bị xây dựng cái hình tượng là kiểu gọi là sao nhỉ, không có Thế tối hôm nay kiểu tôi ăn no xong rồi tôi méo nghĩ cái gì, chỉ muốn đi ngủ ấy. Không muốn chịu trách nhiệm, không có tí tinh thần trách nhiệm nào của người nắm quyền ấy. Kiểu con bé nó YOLO ấy, đúng kiểu thế, nhưng mà khá đáng ghét. Khi nào chị làm nốt cốt truyện truyền thuyết á? Chắc là tôi sẽ làm xong tất cả cốt truyện của Fontaine xong tôi sẽ làm những cái nhiệm vụ xung quanh sau. Chửi xong nó không về đâu mà. Tôi 16 roll mà, gì đã về nhanh thế. Nhanh thế, tôi đã chả phải rút hầu bao ra để rước anh Riley về. Hello bạn Nghi, hello. Đấy, ngày trước tôi bảo rồi mà, kiểu diện có plot cứu bé Furina. Ôi hồi đấy tôi còn tưởng là Furina kiểu phản diện cơ. Yeah, I didn't expect that kind of ending for him.
I thought he would at least fight on a little longer for his family. I was expecting a sudden plot twist, but it's a pity that it never happened. Still, his story is quite the tearjerker. Excuse me. Can I help you too? I couldn't help but notice. Cả fandom vì con bé mà hội đồng. Ơ, sao lại hội đồng? Mấy người này có làm gì đâu, mấy người này đâu có biết, đâu có lỗi. Play? Oh, no. We're talking about something that really happened. In fact, it's a case that was just heard a few days ago. Really? Like a real trial? Chị gái chưa đọc drama, lại có drama gì nữa? Tôi không thích đọc drama của cộng đồng này lắm ý, tại vì nhiều khi nó chỉ là những cái chuyện khá là nhỏ thôi nhưng mà mọi người cũng trigger được ấy. Thật sự, tôi không thích, không thích liên quan lắm. Tiếng game bé quá à? Ok đây, tôi cho to lên nha. The main thing is whether the story being acted out on the stage is splendid enough. Oh, but it looks like you're not from around here. You probably don't know that the Bên Trung đang tẩy chay nhà anh Paimon vô duyên bắt nạt Rina. Đấy lý do vì sao tôi không quan tâm đấy. Hai bạn nhà lữ hành đến từ xa đến có lẽ chưa biết tòa án Fontaine tên là viện ca kịch Epic List, gọi tắt là viện ca kịch. But shouldn't court cases be treated a little more seriously? Rồi tiếng game lại to quá. Not to question Fontaine's way of doing things. It's just that putting someone on trial is usually a very serious thing. No worries. Other visitors to Fontaine have wondered the same thing. You could say that we just don't want to waste the moving stories behind those cases. Hồi xưa còn có quả drama Honkai Sarel đạo Genshin Impact, tôi cười ẻ. Sao? Bây giờ bắt Hoyoverse đi kiện Miyoyo à? Giờ hơi thật sự luôn ấy, thỉnh thoảng tôi thấy kiểu cộng đồng có những người mà họ bị làm sao ấy, cái gì cũng khiến họ khó chịu được, cái gì cũng họ nhìn vào cũng thấy tiêu cực ấy. Họ không thể đón nhận mọi thứ nó vui vẻ, nó nghĩ đơn giản thôi được ấy. Nghe đá rồi. Cùng với cỗ máy chỉ thị phán quyết do thần linh sáng tạo nên Fontaine chẳng hề tồn tại vụ án xử sai nào. Đây chính là quốc gia chính nghĩa truyền thuyết sao? Oh, Paimon's curious. We should check it out if we get the chance. Wait, Paimon almost forgot to ask you our question. Do you know what we should do if we want to meet the Hydro Archon? Oh, that's easy. Trời cỏ Naku nhiều quá rồi. Thật ý, cộng đồng Genshin thực sự là một cái gì đó. Một số người thôi, tôi thấy cộng đồng cũng không hẳn là toxic đâu, chỉ là có một số thành phần bị vậy thôi. Chị My chấm điểm Asumiru Fontaine nào ok hơn. Nếu mà về cảm xúc cao dâng trào ấy thì thực sự là nói thật nhá, lúc mà tôi nghe giọng tiếng Anh của Thủy Thần đoạn cuối ấy, tôi kiểu rơm rớm nước mắt luôn. Tôi nghe giọng tiếng Nhật nó không được cảm xúc bằng. Không, thực sự là cốt truyện lần này nó làm cho tôi cảm động nhiều hơn là Navia. Navia tôi cũng thấy thương, nhưng mà không bằng Thủy Thần. Thủy Thần là chịu đựng dã man luôn ấy. Navia bị nhốt lại, nhưng mà ít nhất thì em ấy vẫn là em ý, vẫn được là con người thật của mình, vẫn tìm cách để kiểu gọi là sao nhỉ, thoát ra khỏi ngục tù ấy. Còn 500 năm của Furina là một cái ngục tù mà em ấy còn không được sống là chính mình, còn phải gồng gánh cả một đất nước trong khi em chỉ là một con người. Em ấy không có một tí kinh nghiệm nào để vận hành một quốc gia cả. Nahida, trời ơi, nhầm Nahida. Hôm nay tôi ăn no quá nên não nó không hoạt động, mọi người thông cảm nha. Nahida. Nếu muốn gặp riêng Thủy Thần Furina thì có chút khó. Đầu tiên là phải đăng ký trước khá lâu, thế là phải xem có thời gian trống không đã. The Hydro Archon super busy taking care of official stuff? Wait, didn't you say Thế that chị she's thấy always Xiao about với Thủy that? Thần thì ai khổ hơn? Ê, có một Có việc là tôi chưa bao giờ biết cốt truyện của Xiao nhá.
That's right. Nahida là thảo After thần all, mà. she Thì is the thì Archon. mọi người đang bảo là She cốt may truyện tend to get a Sumeru little với cả dramatic, cốt but at the truyện same của time, people can't get enough of her. Vocalo thì cốt truyện Fontaine thì bên nào ấy hơn thì tôi đang so sánh đây là Nahida cũng khổ. Wait! Paimon gets now! The Hydro Archon is kinda like a big celebrity, Xiao right? tôi chưa xem cốt truyện của Xiao đâu. Cái đợt mà cốt truyện Xiao là hình như tôi nghỉ chơi rồi. Perhaps you could even say our mascot. Hang on. This is still Fontaine's Archon you're talking about. You should show some more respect. Yes, you're right. I guess I should at least try to be a little more respectful in front of visitors. Không thôi sẽ bị bắt đi gặp ngạc. Otherwise, I might get arrested. Cái gì? Find myself face to face with Monsieur Nouvelet. Monsieur Never. Cái tên đấy. Dù sao thì trước mặt khách nước ngoài cũng nên tém tém lại, không tôi sẽ bị bắt đi gặp ngài Nouvelet mất. Anh kia, anh nói làm thế nào để gặp ngài Nouvelet cơ? Thế tức là bây giờ tôi chỉ cần hục là tôi sẽ được đi gặp ngài Nouvelet đúng không? Được. Come on. Sure, there's a lot of laws here, but nobody's going to be arrested for saying something disrespectful about the Hydro Archon. Alright, I think we get it. Thank you! At least we now know that we can find the Hydro Archon at the Hôm nay để Opera voice House. tiếng Anh à? Tại vì tôi thích voice tiếng Anh của bên này hơn. Đó, nãy nhảy chán thế luôn đấy. Gió tôi tém tôi thủy mịn hết na. Biết thế vừa nãy tôi nhảy một phát xuống đây, sau rồi tôi trọng kích cái. Ôi, gặp anh Nouvelet luôn. Không nói nhiều. Được, chúng tôi hiểu rồi, cảm ơn nhé. Ít ra thì giờ chúng tôi đã biết muốn tìm thủy thần thì phải đến viện ca kịch. But who knows how long making an appointment will take? Guess we could have a look around the city in the meantime. Hey, what are you looking over there for? Bên đó có hình như đã đứng một mình ở đó rất lâu rồi. Ai vậy? Huh. Lin-mee. Ở đâu? Lynette. She isn't going to jump into the water, is she? Thôi má, thì có phải ai đứng ở đấy thì cũng muốn nhảy. Maybe we better go check on her. Hay, ui, bây giờ đấm một đứa NPC nào đấy nhá, là được anh Nouvelet xét xử, xong rồi được xuống dưới Meropai gặp anh Riley. Ok, NPC nào xấu số nào, bạn cho tôi đấm một cái đi, một cái thôi bạn. Hello there. Đấm Lynette may ra được gặp anh Long. Đúng rồi, Lynette là nhân vật nổi tiếng mà. Lynette là celebrity ở bên này mà. Kế hoạch gặp full hai chồng, đúng rồi. Nghe voi thật của bé Phu. But there's nothing I can do but just keep my troubles to myself. Ôi, giọng I was just Lynette. reminiscing about a place my brother and I would play when we were kids. Giọng Lynette tiếng Anh cũng hay. It was just atop that hill over there. See? Đây là Lynette. You're pointing at the sea. Lynette chứ nhở? Lynette là anh mà. Are you saying that you and your brother lived in the water? Đúng rồi, con bé là Lynette mà. Lynette là ông anh. Though people call the waters around Fontaine a sea, it's actually just an inland lake that's filled with fresh water. And though I can still see that hill clearly in my memories, now it's been completely submerged. He would skip and Lên đây jump, là chồng Tư á. tossing sand in Ok the wind. nha. Miễn là không trùng chồng là được. And Chúng the ta air đều was có filled with husband the đâu. scent of the sea. But now, the water is gradually swallowing our memories. It won't be long before it Thằng swallows anh là nhà ảo us. thuật mà. Con em cũng thế. Con em là trợ lý ảo thuật. Paimon doesn't really get what you mean. Đấm lên đây thì còn gặp cả Alexino. I don't believe Thôi, we've had the Alexino thì pleasure of chê. meeting. À đây chồng ai Are nè? you Lynette's Chồng ai xuất new hiện rồi nè? friends? Oh, and you are? Thanks for looking after my sister. She often comes here to reminisce about our childhood, that's all. There's no need for any concern. Allow me to introduce myself. I'm Linny, and this is my sister Lynette. If I had to guess, I'd say you must be travelers from abroad. Nice to meet you. Paimon is
Eo, giọng tiếng Anh của Paimon chua thật, nghe khó chịu hơn cả giọng tiếng Nhật. We were just talking with your sister. Even though we didn't really get what she Chồng was chung được saying. mà, không. Tôi bị ích It's kỷ, unusual for Lynette to be so không willing muốn to chia talk sẻ with chồng anyone. đâu. In fact, she seldom speaks at all. I'm usually the only Tôi thì one đơn she giản, ever cứ talks thần là to. Ron. Tôi cũng có một ông anh, cứ thần là Ron. Ông ấy đang cày lại từ cái gì in, For some reason. cày lại từ cái gì thế, kiểu thôi tôi cứ bị quên tên ý. Nham Quốc là cái gì nhở? Méo nhớ được Nham Quốc là gì luôn. So that's how you think it is? I also think my brother can be too talkative at times. Liyue, Liyue. Seems you were right, Ah, Paimon. fuck. We are quite similar. So, what did Lynette mean just now when she said that the water is engulfing your memories? And that it won't be long before it engulfs you too? À, đây đang nói với lời nguyền của Fontaine này. Oh, that. It's from a À, lời prophecy tiên that's tri been chứ không phải là lời circulating in nguyền. Fontaine for some time now. Well, I suppose Teammate prophecy hiện tại đang isn't mạnh exactly điên the nên cũng chẳng right cần word, Venti because nữa. that implies a certain amount of uncertainty. Tôi không thích tạo There's hình no Venti doubt lắm about nên what's là happening in ra banner Fontaine Venti tôi thường auto skip. Where to begin? Chị không cài tiếng Nhật á? Tôi thích nghe tiếng Anh. Sao Fontaine tôi thích nghe tiếng Anh? Let's put that question on hold for a moment. We still haven't formally greeted each other yet, have we? Não bà Mi giờ chỉ có anh Long và anh cai ngục thôi á. Sai rồi. Anh Long, anh cai ngục và anh học giả. Hello, traveler. À, ý mình là nó thoải mái nếu And hello, Venti Paimon. tra đầu game mà chờ update skin mới thì chắc sẽ đẹp. Yeah, tôi cũng mong là sẽ có update đi, tại vì Venti được dùng, vẫn còn được dùng khá là nhiều ấy. Please don't Tức là take người ta sẽ offense. roll Venti rất là Just nhiều để consider it a đi sort of etiquette we have here la in hoàn Fontaine rồi when making clear new các thứ friends. đều dùng You Venti should nhiều, mà remember tại sao không... it. Cái game này tôi không hiểu tại sao không ra nhiều skin nhá. Đáng lẽ nếu mà họ ra skin những cái nhân vật hot như kiểu Liên Minh ấy Just happy to thì have sẽ a rất, local friend now. gọi là sao, là rất được tiền đấy, làm được tiền đấy. Mà họ không làm. Họ làm ít skin dã man. The way? So you're going to see Lady Farina? No problem at all. In fact, I was planning to go to the opera house later myself. I'll gladly take you once I finish things here. Please follow me. Tiền đâu á? Cái gì? Mi chó mà không có tiền á? Đừng nói câu đấy, họ không muốn làm thôi. Mi chó có tiền, Mi chó có thể làm được nhưng họ không làm. Thể con bé Lynette xinh xắn dã man ấy, ưng cái tạo hình á. Tôi thích tạo hình của Lynette cực, nếu mà có cơ hội tôi cũng muốn view em nó xinh xắn trong yêu. You said you were going to see Lady Farina? Well, it seems Lady Farina has come to see you. Ôi, gặp Thủy Thần này. Vợ ai? Ôi, vợ ai? Ôi chị ơi, chị đi từ từ thôi. Có cần em đỡ cho không? Các bạn kênh chat cũng sẵn sàng đỡ cho chị. Đỡ đây, vợ ai này, mọi người ơi. Cho đón vợ đi kìa. So, she's the Hydro-Archon? But how did she know we were looking for her? My dear people, rich and poor, those with cup in hand and those with nothing at all, raise your glasses in celebration. If you don't have one, then just raise your hand. Trông nhỏ nhắn nhở. Trông cưng thật. Anh em Lui lại đi nguy hiểm lắm à. Để tôi sẽ chắn cho mọi người chạy đi. Travelers have arrived in our Quái vật nation. ba đầu xuất hiện. Come, let us make a toast in honor of this traveler and her companion who have journeyed here from distant lands. Is she talking about us?
I've long heard of the turmoil and chaos you left in your wake as you visited other nations, but Anh đang I cầm nick của welcome you GameLab ấy. nevertheless. No, I have come to receive you personally. Led thì có 3 đồng nào. Here is Tôi đang bảo for Chlorinde hay bảo Thủy Thân. insignificant cowards. I am a god, and I will never entertain the notion of such meaningless wariness. You can be rest assured, I see clearly your sincerity. Of course, seeking an audience with me is the most sensible thing to do. It will allow you to truly behold my power and witness my authority. Intelligent people always gather Ủa, under phân cảnh the của vợ mọi người correct dài banner. quá, bao giờ phân cảnh chồng tôi đây. Focalor hereby welcome you to the nation of Hydro and acknowledge the value and significance of your trip. Now, you may rejoice in this. Yeah, Paimon still can't believe it. Feels like we've only been here for a few minutes. But the Hydro Archon's entrance was, how should Paimon describe it? A little over the top? Miss Hydro Archon? How did you know we were coming? I see. As Outlanders, you inevitably lack even some of the most basic understanding. Don't forget that even the gods can be divided into the mediocre and the excellent. I suppose it's only natural for you to be awestruck by my abilities. You had best stop and consider. Do you really have the noble qualities and etiquette necessary to communicate with a god? All it Nghe takes giọng is a Paimon flick buồn of my đấm finger quá. for me to know everything about you. Nghe giọng Paimon tiếng Anh chóe kinh. Talk about sounding high and mighty. Oh? What's with these looks? Perhaps the welcoming ceremony still isn't enough? What else should I say then? Is she waiting for us to start talking? Wow, I didn't expect to see Lady Farina here. What a surprise! Wait, does this mean they're the legendary blonde traveler? How did I not notice before? Hey, what's all the commotion? Oh, is that Lady Farina? Is there some kind of drama going on? Of course. That's the blonde traveler. The one all those stories are about. Lady Farina came here to personally see her. Oh, I bet this is going to be the duel of the century. Wow, đánh nhau luôn. Got to see this. I knew Lady Farina would never disappoint. Yes, but don't get too excited now. My dear believers and spectators alike tend to get quite rowdy. And despite the noise, quảng cáo I've shop come to sợ như tolerate chó. all their Gõ đầu ruckus. à anh trai. Không, bọn tôi mạnh lắm. You may consider this my reward to all of you. Nhiều vợ như tôi đi rồi tôi thích á. Hình như bạn này vừa bảo chồng bạn là Newlet là nhiều vợ nhiều chồng ấy. Một người đấy. Just as you were hoping to Tiếng see. Nhật đi á. Khum. Thích nghe tiếng Anh. Now she wants to fight? Aren't we getting a little ahead of ourselves? Ui. Họ cứ phải nào đánh nhau nào. Tao có quá tải. Mà chúng mày thích gì? Quá tải hay là điện cảm? Might I remind you that this is a duel against the divine? What are you trying to do, traveler? Provoking a god in front of her people? Nhìn góc nào chị trông cũng nặng nề quá. Mọi người đỡ hộ chị đi. Tôi thấy ngộp admire quá. her bravery. Few have the courage to draw their sword against a god. Ai đó làm ơn cứu cái cúc áo của She is Chlorinde đi. obviously a true warrior. Unfortunately, people nowadays only crave to be thrilled, and a mere duel will not slake their thirst for excitement. Yeah, she's Nó sắp right. nổ để tôi đỡ Duel cho wouldn't à. be all that interesting. Kìa, ông nào muốn đỡ thì nhanh On lên. Arrhenius, Phải xếp girls hàng are đỡ đấy, always không phải ai đỡ requesting đâu. duels to Cái đấy defend mạnh their lắm. honor.
You're getting a bit old, to tell the truth. Cái cúc áo của Glory đây hơi bị OP đấy. Then, as the god of justice, I shall face this traveler in another kind of duel. A duel in court! All right! Now that'll be worth seeing! Right. This is Fontaine, after all. Such a grand opera house, it would be a pity not to use it. Đây anh đứng đây từ chiều hứng từ chiều. Hứng cái gì ấy? I'm the opera house. Besides, how exactly do you plan to have a duel in court? You mean you're going to put us on trial? Chúng tôi có phạm cái gì, có chúng tôi có tội. Chúng tôi tội lỗi đầy mình luôn. Chúng tôi đấm nhau với cả Lôi Thần nhá, đánh pet của Phong Thần nhá. Làm gì ở Ly Yue nhỉ? Mình có tội gì ở Ly Yue không nhỉ? À, tội ám sát tội ám sát nham thần ở Ly Yue nhá. Nhiều tội lắm. Dẫn tôi đến gặp anh ngài Nivelet đi. Tôi cần phải được định tội. Tôi cần phải được trừng phạt. I'm a bad We girl. have reason to put you on trial. It's obvious, isn't it? Móc mỉa tài chính nham thần. Đấy ám sát đế quân đúng rồi. Ôi, tôi mới để ý là con mèo tôi hơi to nhỉ, để tôi cho bé lại nhá, nó bị che mất. Nhỏ xí xíu xí xinh, bị che mất text. Ôi, chat trôi khiếp vậy. Tôi mới không nhìn tí rồi mà. According to Fontaine law, no one is permitted to release any flying objects within Fontaine city limits during the first 3 days. Thấy of chưa? each Vừa nãy month. mà, vừa nãy tôi phải bay xuống là được gặp ngài Nivelet rồi. So that's Lựa what chọn they've done sai wrong. lầm. That's our Lady Farina. No one knows the laws of Fontaine like she Là công does. nhận 4.0 nhìn Farina. Farina mấy bản đầu láo mà. What is that? Wait, flying object? You mean Paimon? Flying object. Paimon à? Ok. Precisely. Now, if you two have no Mi mê objection, trai. then in the name Trai of kiểu vậy, Hydro chất lượng mới Archon, mê. I order your arrest. My apologies, Lady Farina. I don't mean to spoil the fun. But if you would allow me to interject, I don't think that Paimon here meets the definition of a flying object. You tell her, Linny. Finally, someone who's Linny, not crazy. How could anyone call Paimon Tiếng a Anh flying phát âm là object? Linny à? Thôi tôi cứ đọc là Linny nhá. Mọi người nha, chốt chưa? Chúng ta sẽ phát âm cái tên là Linny, chứ không là Linny. Beloved citizen, I'll permit you to object. But how exactly do you plan to prove your claim? As a magician who just rained on your parade, I naturally should shoulder the responsibility of saving the show. So, with such an audience gathered here, allow me to perform a trick for everyone. Có Farina cái đi trên nước đã thật sự. Thế như kiểu, ui, làm gì ấy? Buộc vào với nhau à? Ui, có hình con mèo kìa. Ta-da! Nghe giọng lên nét cute dã man. Paimon's back! Cưng á. Hey, when did Linny do that? Kokomi buồn nhiều chút. Kokomi hồi xưa còn có tin đồn là Thủy Long. There. As you can all clearly see, Còn Kokomi Paimon bây giờ should be ra chuồng classified gà. as, well, something like a balloon. Như kiểu This vụ rope Sona has been với in the cả traveler's hand all Seraphine along. ý. It was just that no one could see it before. You call that magic? You've got to be joking.
Mấy bà này sân si nhỉ? Từ từ. I thought it was pretty good. Nice one. Huh? I'm not sure what to think. It seems Lady Farina's charges no longer hold water. Mắt trái của Furina là sao vậy chị á? Cái đấy thì phải xem video cốt truyện ở GameLab nha. Amusing. Very amusing, Linny. Just the sort of unexpected Đây là twist that I Lil.mee. enjoy. With you here, today's performance can finally be called complete. Dân Fontaine bán bánh cháo. Ồ, dân Fontaine. All this as a Dân performance? Fontaine bị ba phải ấy. In which case, consider the matter of your trial resolved. The god of justice will not bring charges against an innocent person. But when there are valid grounds, I will not only judge travelers from abroad, but even the gods of other lands. Dân Fontaine bị từ Sundere à? Giống hai anh chị yêu nhau ở dưới pháo đài Forward to seeing Meropai. your upcoming performance at the Opera House, Mr. Linny and Miss Lynette. That's enough for now. Toodaloo! And just like that, she's gone. Well, that's the most unpredictable Archon Paimon's ever seen. You never even had a chance to ask her Voi in nghe anything. khủng núm á. But Có gì that's đâu, tôi thấy bình thường mà. Tôi thấy thoại in bình thường mà. Giờ đi gặp thẩm phán á. Ngon. Em đến đây anh ơi. Lần trước tôi đến đây kiểu không kích hoạt được cốt truyện nên nó không cho vào phòng anh như Violet đi. Eo ơi chán. Cha nghĩ xấu hổ. Don't mention it. I just happened to remember that there was such a law, so Bao I lâu did thì a có little Nazi Sen Crew preparation, phần 2 với just chị. in case. Cái này phải hỏi anh Đức I nha. didn't think it would actually come in handy. So, now do you see what kind of god Lady Farina is? She can be a bit confusing at Hỏng times, banner but sư phụ she chi is still vé á. amenable to reason. Sư phụ chi ré là phải kiểu cốt truyện nhắc lại bà ấy thì mới gặp cơ. Nên là tôi nghĩ chắc phải lâu lắm luôn ý. Chúc mọi người may mắn nhá. Chúc ai đợi banner của Skirt may mắn. Anyway, Paimon had no idea you were a magician, Linny. It sounded like you'll be performing at the Opera House, right? I just know a few simple tricks I use to make a living. Lynette is my assistant. It will actually be my first time performing on the most prestigious stage in Fontaine, the Opera House. Này cặp đùi của cô ấy á. Cặp đùi của ai? Của Clorinde á. À của Skirt á. Cũng được, Skirt When cũng there được. are no public trials being held, the Opera House hosts Hồi a xưa lúc mà variety mới of xem cái other trailer thấy performances. Skirt là model To the nữ, people of Fontaine, thiếu nữ the ấy, line thì mọi người cứ between a chê. trial Xong đến and a lúc performance ở đoạn can cuối be a của little game blurred. có, đoạn cuối cutscene And có mọi người speaking đã of xin vội. performances, I would be remiss to forego this opportunity gifted by fate. Navia Might chắc I fan invite the two of you to see my Hey, performance? Navia với phải con bé mới ý. My brother's always excited to Gameplay make đúng new kiểu không friends. lòng vòng luôn. Đứa nào láo nháo chị bắn bỏ. We don't really have anything to do now, and we wanted to go to the Opera House anyway. Được đó, dù sao thì chúng tôi cũng đang không có gì làm hơn nữa. Trước đó chúng tôi cũng muốn đến viện ca kịch. Splendid. In that case, why don't we go together? Từ từ, phải tém I'll tém show lại, you the phải way. phải quý I stop. just have something Stop. to take care of first. You really mean it? Then I'll take you up on your offer. Ơ kìa, This giúp is a giúp cái magical gì? item known as a magic pocket. Perhaps you can help me distribute them to the people here. Thì tự phát đi. Lại đến What are they going to use tôi it muốn đến for? viện ca kịch. Tôi không muốn làm cu ly. About that. À chết rồi. Mình phải You quý asked tộc me nhầm. before about the prophecy, right? Mình Let me start by telling mình you a phải quý little tộc. more about what it entails. À ok I'm bạn not ơi. sure exactly Để mình when giúp it bạn. began, but a prophecy has been circulating Mình around sẵn Fontaine. sàng. Mình là It một says người that rất thích every giúp đỡ person người in khác. Fontaine is born with sin. No matter how the nation of justice holds trial after trial, this sin cannot be absolved. Until one day, the water levels in Fontaine will rise, and the sinful people will slowly be drowned.
In the end, the people will all be dissolved into the waters, and only Tự the nhiên tưởng Hydro tượng ra cảnh chị Archon My will kiếm cái remain, monster item hàng ngày. weeping on her throne. Tôi không đến mức đấy bạn ơi, trời Only ơi. then will the sins of the people of Fontaine be washed away. Nó không đến mức đấy. That sounds pretty gloomy. Tôi bạn viết ra tôi nghe còn sợ. Born with sin. What is that supposed to mean? There are lots of guesses. Some say that the ancestors of Fontaine stole the power of the seas and stirred its wrath. Others say that the people of Fontaine never heeded the first Hydro Archon's warnings and offended Celestia. But here in Fontaine, evidence is what matters. There hasn't been concrete evidence for any of these claims, so they can only be regarded as conjecture. If even the people in Fontaine don't know what sin they committed, wouldn't it be better Đoạn đầu just to mọi người làm đến đoạn này ignore kiểu the prophecy méo biết là completely? Why bother feeling guilty all méo the biết time? méo thể tưởng tượng nổi That's cốt truyện nó exactly có what thể the đi people đến did at 4.5 first. nhở. Hey. But in the last few years, the water levels in Fontaine have actually started rising. Many places have already been Thì má của completely Lynette trông submerged, cưng á, muốn and véo now má. lie beneath the sea. Many mới bắt đầu people chơi cốt carry truyện on chị with their tôi bắt lives as đầu before and từ shrug it off 4.0. as a natural phenomenon. But my family and I think that the people of Fontaine shouldn't ignore the possibility, which would end up 4.2 sentencing nhầm. them to death. 4.2. We hope that at least the people who reside near the waterfront can move away before it's too late. So, we've started distributing magic pockets to Chị them. My không như thế đâu, mà còn As a hơn thế nữa. magical Làm gì mà item, hơn thế. these magic pockets have astonishing capacity. I'm sure they will come in handy when people are moving their belongings. Đừng spoil cốt truyện nhé để chị My chơi. Tôi bị spoil rồi mà. Tôi là người đọc script cốt truyện của kênh GameLab mà, làm sao tôi không bị More spoil than được. a bit of rain. Của My chạy hết cốt truyện Sumeru khi nào vậy? Đỉnh không? Tôi chạy hết cốt truyện Sumeru trong 3 ngày. Perhaps only absolute power could ever contend with such a catastrophe. But Có who drama knows? nhiệm vụ truyền thuyết We're của Thủy Thần á. just Tôi vừa tiny biết specks rồi, in the kiểu grand scheme of cái things. cái drama này nó bị Now, xảm ý. if you'd Nên là like thôi to bỏ qua, help, nó đi nhau mọi then người. please give these magic pockets to anyone nearby. Be sure to convince them to take it, regardless of what they say. Như nước tan biến. Được nguyên thạch đây. Tao 1.000 nguyên thạch. Úi, ấn nhầm. Tao còn 1.000 nguyên thạch nữa. Để rồi em bé. Ai, thôi được rồi. Bạn nhờ lắm mình mới giúp đấy nhá. Không là mình chạy đến chỗ anh New Village rồi you're đấy. the blonde traveler that everyone's been talking about. My apologies for not recognizing you earlier. Oh, a magic pocket? Seems you really thought of everything. I guess it's better to prepare for the worst and hope for the best. Thanks. Please, also thank the magician on my behalf when you Cái get the túi ảo chance. thuật đấy để làm gì mọi người? Vừa nãy tôi nhìn đọc chat là tôi cũng không biết cái túi ảo thuật đấy làm gì. Cái bàn phím của tôi đã bị dở hơi rồi. Tôi chuyển sang tay cầm nhá. What's this? So you also believe in the prophecy. Túi Keep it. Doraemon I à? won't have any use À, for it. What? ui, You mean you don't believe lôi in the ra được prophecy? món đồ thần kỳ à? Lôi ra được No, ngày New Village no, với I cả ngày believe in Riley không? prophecy. Hai ngày đấy cũng thần kỳ phết đấy. But I also believe in another story. The story says that people once lived in the ocean. Kiểu túi sinh They tồn were có one vật with dụng the thôi ấy ocean, mà. couldn't live apart from it. Ra vậy. But as Ra time vậy, ra wore vậy. on, people desired to live on land and developed blood vessels, Chị nghĩ sau encapsulating này the có khả sea năng có nhân within vật their phân thân được bodies. không á? Thus could people set foot on land. So, Phân thân if you à? ask me, when the water rises and takes us all, Tôi nghĩ là đến băng quốc thì It'll be chắc là like sẽ có phân going thân. Tôi home. cảm giác là Oh, băng thì có thể tạo I ra haven't phân heard thân. that one before. Đấy, chỉ thấy là nhanh. Can't live underwater. They'll die. You should probably still Em nhớ take it. voi đoạn Folklore nói Thủy Long đừng khóc run run. Ừ đúng rồi, đoạn đấy cảm xúc dã man nên tôi mới muốn nghe tiếng Anh Alright, I'll hơn là tiếng Nhật. I guess I just feel that being dissolved into the water doesn't necessarily mean death.
Anh em mê anh Long của tôi mê cây gậy của ổng, cây gậy mà ổng hay chống. Tôi cũng khá là mê cái gậy của ổng. I don't want Chị that nghĩ Niu có thing. múi bụng không hay Way sau I lớp see it, áo bụng if the phệ vì prophecy's uống nhiều true, nước lọc? it's still gonna be a long time before the Ôi, water uống nước can lọc cover bụng phệ à? Thế everything. thôi không uống nước lọc Life nữa. is all about living in the Sợ moment. ấy. What use is there in Chắc worrying chắn about the là future all anh the time? We'll cross that bridge when we anh get New to it. Village của tôi có You should 10 cái still múi take bụng ở it. dưới đấy chứ. You never know when it'll come in handy. Oh, all right, fine. Thanks. It's just that if I start moving, that means I've already given up on the life I have now. Rồng thường bụng bự, rồng này rồng xịn, ai như con cóc ghẻ của rồng ly, con Devlin mà người chả ngon à? Con Devlin của phong thần lại chả chuẩn You rồng. already handed out all of the magic pockets. Cái hình dạng rồng của rồng ly That cũng was khá là đẹp mà. fast. Đâu So, có béo đâu. what did Thế people have to ở say? dưới lớp áo đấy, I bet bao you giờ tôi phải heard tìm cái some, model của anh New Village. interesting opinions. Yes, but that will change once disaster strikes. I know they'll change their minds, so it's only right to help them prepare. Is there anything else you need to do before we leave? Yes, one last thing. I have the magic pockets made by a Biết workshop đâu in the dạng rồng court of của New Fontaine. Village, Since we're out and rồng pet about, của I was rồng ly. thinking about bringing him Tôi some more từ chối tin vào materials. điều đấy. So, you want to collect materials? À không, Just tell us what the materials dù look dù like. anh có biến thành một con cóc ghẻ hay là một con rái cá thì em vẫn sẽ yêu Oh, that anh. would be much appreciated. We'll need some romaritime flowers. I remember seeing them near the waterfront on the east side of the harbor. Chắc New dạng rồng giống phương Tây hơn. Tôi nghĩ là New Village sẽ là rồng châu Âu hơn. Hình như có fan art về các loại rồng rồi. Thu thập nguyên liệu làm túi ảo thuật của. Sao bây giờ tôi lại phải đi làm ở đâu vậy? Nó ngoài à? Chạy nhầm lên trên à? Ủa. Ôi. Dottore có cả đống phân thân đó. Nhưng mà hình như Dottore xóa đi hết rồi mà, đúng không? It seems we have to use Hydro to collect romaritime flowers. Hai đỡ thôi. Đây tôi có thủy thần dở bạn ơi. Ôi kìa. Hề, giọng của Kokomi sợ dã man ạ. Giọng Kokomi tiếng Anh rồi tôi hết hồn. Ba ông chồng của chị Mi kiểu một ông thì mê uống nước lọc, một ông mê uống trà, một ông lúc nào cũng xách. Thì bây giờ người ta suốt ở nhà suốt không đi làm thì cũng phải có mình tôi đường vào ở đâu nhỉ? I don't know. Monsieur Village, I'm lost. I need your help. Nơi thấp ở đâu vậy? Let's move out. Ở trên này. Trên này. À đây. You made quick work of that. I can tell you're an experienced traveler. Chị có I've đọc also follow finished 2 lần collecting a trên page few là here. quán trà đa hàng Maybe không? next Em thấy time bên đấy you'll nghiên feel cứu like khá helping nhiều. too, Tôi cũng có Lynette. follow page đấy. No. Nhưng mà way. dạo này nó không I'm hiện in ở trên power Facebook của tôi là saving tôi mode không xem today. ý. Otherwise, I fear I may not have any energy Quán left trà đa for hàng the bây giờ làm cả performance lo at à? the Bởi vì opera hồi xưa house. thấy hay đăng kiểu meme các thứ. Fine. Tôi Though hay the tìm hiểu performance is lo ở still a long way trong thư off. viện Now của that we're game finished hoặc here, là we should get ready to head back to the court of Fontaine. là đọc cái wiki của game. So, we're going to the court of Fontaine before we head to the opera house? Good. Paimon wants a tour of Fontaine's largest city and try... Sao dưng Paimon đang nói dở cái đi luôn đấy. Wait, shh. Have
Have you noticed that person over there? The young girl. Huh? What's wrong with her? Paimon didn't notice anything. She's obviously Lúc rời a pháo đài thief. đoạn nói chuyện với Rayo. Magicians Nó and câu đòi thieves uống trà practice một lần similar nữa. methods. Biết đâu mình We divert attention and a distracted trà thôi mà, chứ audience không is phải là one rượu that đâu, won't nghiện discover rượu mới what sợ you're chứ. really doing. Watch her movements carefully. Làm gì vậy? À, móc túi, móc túi. Oh, he's right. Shh, keep Với your lại voice Nahida dọa down. thức tỉnh thiên lý, We need to Dotore cũng think of a way rén. to catch her. Thực ra but it Dotore còn seems nuốt lời she's đâu, very sau đấy alert. Nahida có đọc Perhaps we should split up. đọc trong gọi là sao nhỉ? You two can ride the Trong lift tâm over thức there and wait của up top. trong tâm I thức của bet that'll Dotore be là her đã escape xóa đi route if hết she rồi tries mà. to run. All right, let's go. Để mai tôi sang Thái Lan một chuyến. Đúng rồi mọi người, tất cả các clip GameLab đều là tôi làm. Anh có phải là anh Đức viết đâu, tất cả là tôi. Thực ra Đức và Mi bé là cùng một người. Plot twist. Năm sau được gặp chồng Capitano ở Nát Lan rồi. Ui, chồng nào đấy? Chồng ơi. Chồng ơi. Capitano. Ờ. À thì chồng của bạn là chồng của chúng ta nha. Quay trở lại vấn đề chính. Ai giải thích cho tôi vì sao trong phần tài liệu nhân vật trong game sức mạnh nguyên tố của Naida để là Gnosis, còn Furina là Vision. Thế thì phải xem video cốt truyện của GameLab rồi. Xem video cốt truyện của GameLab để biết thêm nha. Bà kia cứ lấm la lấm lét, lấy la lấy lút trông ghét nhở. Bắt trộm được gặp này Nivelet đúng không? Monsieur Nivelet, em bắt được một thằng trộm này. Dan Slade mà là trai thì chị thích hệ gì á? Tôi khá là thích hệ lôi ở trong game này. You're right. She might also be trying to lure us away. Tém lại chị ơi à. Đợi hơi lâu mà mãi chưa được gặp ngàn nhân vật Z. For a while now. Paimon wonders if Lenny caught the thief. Yeah, let's go. Cuối cùng vẫn đuổi theo à? Tưởng bảo là ấy cơ mà. À bắt được rồi. Chưa bắt được. Are you sure that's all she took? You should check to make sure you're not missing anything else. No, that was all. Oh, I can't thank you enough. Đang hóng I ảnh có didn't lượng tử để notice a chơi. thing Không biết Anyway, I should be going hệ now. lượng tử là như thế Thanks nào nhỉ? again. Kiểu hệ vực đá sâu ấy. Thế thì search cũng sẽ là lượng Were tử you đúng returning không? what the thief had stolen? That's right. Pity I wasn't able to catch her. She distracted me by dropping the thing she stole on the ground. By the time I looked back, she was already gone. I saw the general direction she went. Hệ lượng tử ở But bên Lenny HSR twisted his thường làm ankle, gì nhỉ? and I needed to make sure Lượng he tử was là ai okay. nhỉ?
Phu Xuân, Did you get hurt, Lily? Silver Wolf, Kinh Cơ. I'll be all right. It's just a twisted ankle, that's all. In fact, it's feeling better already. If you want to play at being a hero, at least try not to get hurt doing it. Imagine what would Lượng tử happen if thì you có managed to derail đặc our tính gì à mọi performance người as a rồi? result. Tôi không hay để ý lắm. Rồi nghĩ lại nó đặc tính gì you're ta? right. Sorry, Lynette. Tích điểm yếu I à? have to admit Cele that the đó. thief was even more skilled than I had anticipated. But at least we were able to get the stolen Đặc tính là items ngầu. back, so it wasn't a complete Ok. failure. Công nhận. Slippery Ngầu. little thief. Không, Kinh Cơ không ngầu Turned nha. out all right in the end, though. Lily's initiative paid off. Đặc tính là lùn. Cele có lùn không? All right, let's put this little detour behind us. We should go to the court of Fontaine now. Ngồi tàu luân chuyển đến đại sảnh Fontaine. Yay! Chúng ta sắp được gặp ngài Nivelet. Trừ Cele ra, lượng tử ai cũng lùn. Phù đại nhân... À cái gì nhở? Tiên tri đại nhân mắng cho bây We giờ. ride this thing to go into the city? Vô lễ. What an ingenious way to get around. Đám dân thường mà dám bảo tướng quân Phu Xuân là really know lùn. how to use water. This is an aqua bus. It allows people to travel between several key locations around Fontaine. It's pretty convenient, but the ride can become a little dull after a while. The scenery is always the same. That's why it's better to travel with friends. So you mean it's still boring even when I'm riding with you? Ây da, làm em gái buồn kìa. No, that's not what I ông- meant. Anh It's chồng just làm vợ that, buồn kìa. well, Mọi người you ra don't mắng really ông anh talk chồng that cái much. chứ nhở? Besides, it doesn't really feel like a real trip when it's just the two of us. It's the same as being at home. Thôi. Anh đừng nói nhiều nữa. Whatever. Đấy, vợ giận rồi. Ông anh chồng này chả khéo mồm gì à? Guess Ông that's vợ what ông it's nào like to be an older brother. nhớ phải khéo tí nhá. Em Lynette hơi dễ giận đấy. It's about time for us to leave. Hơi Let's dễ get on dỗi. board. Nào họ lại nghe vẫn rất tức. Ô, ai đấy? À, Charlotte. Mèo luôn được Charlotte cay vãi chưởng ạ. Thề 60 luôn không một Charlotte nào. Trong khi hải tặc của tôi thì cung mệnh 6 rồi. Oh, excuse me. Aren't you the great magician Linny and his assistant Lynette? Hello. I don't believe we've... Vision băng. Xinh vãi, thầy tạo hình của mấy nhân vật bên I'm Fontaine bị Charlotte, xinh a ấy. reporter for the Steamboat. Bị kiểu bị xinh xắn ấy. Nice to meet you. From the Steambird, huh? We've often relied on your paper to promote our performances. It's an honor to meet you. Gái hướng nội. Could that be the legendary traveler who's been making Ờ, headline kiểu- after headline in their journey Kiểu across Lynette Tibet? là hướng nội chuẩn luôn. Hướng nội không muốn nói chuyện với ai. Cứ lỉnh đi. Amazing. You recognize everybody almost Đang làm nhiệm vụ immediately. truyền thuyết à? Đâu, tôi đang làm nhiệm vụ I ma wouldn't be thần. much of a reporter if I 4.0. didn't know who's who, would I? Wow, Gái today châu Âu must be mà ai my chả day. xinh. Nói Who thế. knew I would end up on the same boat as so many VIPs? Gái châu Á Could cực my phẩm vision ấy. finally be showing me some favor? Ví dụ như Mi Mè. So, Charlotte, what do you usually report on? Hướng nội mà đi chụp hình Well, đâu. when Bảo there isn't Lynette any mà. breaking Có news, bảo I mainly Charlotte cover đâu. the trials at the opera house. You could still manage to keep readers' attention as long as you tell things from a clever enough angle, even if it's the same old topics. For example, reporting on how a scammer once deceived vulnerable girls into relationships, or how a financial criminal was once so poor that they ate a single piece of bread for 5 days. Nghe có vẻ cũng That's thu fine hút and thật all, but đó. what I'm really after is exclusive, sensational news Ủa, pieces Jimmy that không could làm shake event the chính của country. 3.7 à? These Event gì smaller vậy? stories are a waste of my Nếu talents. mà... Oh, I just remembered. I've been following a case lately. Well, a series of cases actually. You mean the serial disappearances of Chị young xấu đâu em chạy women qua case? ship đi trà sữa. That's Thôi, tôi right. đang... These stories are the Tôi talk đang of ăn the kiêng. town right now. Uống trà sữa And béo it's lắm. probably the most mysterious case we've ever seen. Event đánh bài á. I'm the first with Tôi the chưa draft làm. ready to publish when the case is Hình finally như hết cracked. rồi mà. Cái đợt đấy And tôi it's nghỉ the chơi headline rồi. story in the Steambird. Oh, when that happens, I bet all the other reporters will shed tears of envy. I've already gathered all kinds of materials. I just can't wait for the truth to be revealed. So, what is the
serial disappearances of young women Quên được case. Charlotte mà nghe You cuộc mean the đối thoại culprit hasn't này been found? chắc mới gặp lần đầu. Đây là lần đầu gặp mà. That's right. Đây có phải là The nhiệm first vụ missing girl case happened truyền thuyết đâu. almost Đây là 20 nhiệm vụ years ma ago. thần mà. And ever since, after a period of time, Nào có video build another Charlotte girl vậy chị. Ui, disappears. mọi người muốn làm video What build the cases Charlotte have á. in common is that the girls are all of a Really? similar age, and that they've all vanished without a trace. Ok, But nếu the mọi người scariest part nếu mọi người muốn, is that to this day, mọi người none làm of the girls vote have đi. ever been found. Many suspects have been arrested over the years in connection with Hay là this thôi case, mọi người but shortly đợi, after each arrest, hay là mọi người another đợi ra disappearance would Navia rồi bọn tôi always làm happen. hướng dẫn build Navia. Yes, it's possible. But either way, I believe that every case has some precise truth behind it, waiting to be exposed. Yes, I agree. And at the very least, the family of those missing girls deserves some sort of explanation. I just imagined for a second what I would do if Lynette were to suddenly disappear. I'd pay any price to get her back, and then find a way to track down the culprit. Please don't imagine that, Lenny. Ngô rộng với nét cưng. Thế chỉ muốn véo má con bé thôi, kiểu muốn nựng má con bé kinh khủng ấy. Cưng dã man. Hình như Hỏa Quốc nghèo lắm, tới giờ chưa thấy một em. Đúng nhở. Tôi có làm nhiệm vụ, kiểu cũng làm khá là nhiều nhiệm vụ cái game này. Người ta toàn chỉ nói Sumeru rồi Fontaine, chưa có một ai nói Hỏa Quốc đang chiến tranh mà. Hey, we're almost there. Look. Đây rồi. Gần đến nhà chồng rồi. Chưa gặp được chồng đâu á. Tuần sau mới vô tù lận. Thôi gặp chồng Long, Thủy Long cũng được. Còn chồng cai ngục thì từ từ để sau. Nghe bảo Fontaine có luật pháp phức tạp mà nhiệm vụ thần không thấy đề cập gì đến luật pháp, hơi tiếc. Căn bản là vì đến cái lúc đấy thì những cái luật nó không còn quan trọng nữa ấy. Luật đẻ ra chỉ là để cho cái vương quốc này nó có nhiều các phiên xét xử thôi. Nhạc ở đây chill thật. Nhạc đây kiểu giúp tôi tập trung làm việc khá là tốt ý. Chiến tranh que. Tôi nhớ là ở Hỏa Quốc đang chiến tranh mà. Yeah, us as well. The ride went by too quickly. I have an interview to get to. I should get going before I'm late. Okay, Hyman hopes we can chat again soon, Charlotte. See ya. Bye now. Oh, be sure to stop by and see me at the Steambird when you have time. What a tough job. Always running around and interviewing everyone. Well, where should we go now? If you don't mind, how about we stop by my home first? Besides, I still have all the materials we collected. Sure, we wouldn't mind at all. This city is so huge, Paimon wouldn't know where to start anyway. Nghe nói sang Hỏa Quốc có cơ chế môi trường giống Long Tích Tuyết Sơn. Ui, phát là chửa cứu. Thôi, xin. Nhiệm vụ truyền thuyết Florina đoạn kết xử lý. Thế à, mọi người đừng spoil nhiệm vụ cốt truyện Florina với tôi nhá, tôi chưa chơi đâu. Tôi đang muốn để dành ý. Tôi dám cá là hỏa thần sẽ trông rất giống Himeko. Lại anh yêu em mọi vũ trụ. Hai năm nữa là endgame rồi. Ui, nghe đến end Genshin kiểu nó bị có gì đấy tiếc nuối nhở. Cái game này gắn bó với tôi cũng khá là lâu rồi ấy. Gắn bó với anh Đức chứ tôi thì mới chơi lại thôi. Bây giờ mà nghe bảo nó hết, không biết lúc game hết thì mình còn được ở lại trong game chơi tiếp không? You're home. Họ có ra thêm event hay là nếu không ra nữa thì mình có được chơi không hay họ đóng luôn? Tôi mong là họ không đóng luôn. Oh, they all just went out a moment ago. I see.
Everyone is getting busier now that Father will be returning soon. I suppose that can't be helped. Allow me to introduce you to my little brother, Fremine. He is a phenomenal diver. Hello. Ôi, Terminate là kiểu hướng nội. Nice to meet you. Paimon is Paimon. Gọi đây không phải hướng nội. Terminate là bị You sound very kém proud giao to tiếp. have a diver as a brother, Lil.mee. Genshin Impact The Next Generation. Genshin Impact Lil.mee, Endgame. could you come here for a moment? What is it, Fremine? Do you have something to tell me? Yên tâm chị, còn vụ Tây Vắt là giả hay gì cơ mà khéo lòng có plot Okay, twist to I đúng. see. Cốt truyện của Genshin kiểu càng ngày càng hay ý, nên Is everything tôi alright? không muốn nó kết thúc đâu. Tôi muốn mình kiểu lúc nào cũng được đi ở trong cái thế giới này. Thế giới It's đẹp, nothing. rất rất We đẹp. were just discussing a little housework. Nó nói nhiều Sorry for kỷ the niệm nữa. interruption. Oh, before I forget, the Traveler and I collected more materials to make magic pockets. Were you able to get any, Cái Fremine? này một mình chị không, Yes, cái này phải một mình tôi I lập. went Cái này diving and là gathered lots of materials. có sếp của tôi I was rồi about quản to lý give them to kênh you. các thứ mà. Phải That's mình our tôi lập. Fremine, always quick with the underwater work. Tôi chỉ All làm right, công ăn I'll lương take these thôi. to the workshop. Không biết nếu nên Giao Lưu thì phải lo dung lượng. Dung lượng thì tôi chơi trên máy tính là tôi cũng không lo lắm. Tôi chỉ lo. À nhưng mà bây giờ game AAA thì cũng chơi trên điện thoại rồi mà. Sao trời mưa? Oh no. Anh Long đang buồn. Sao anh Long lại buồn vậy? Looks like rain. Thủy Long đừng khóc. Oh, you're right. But wasn't it clear and sunny just a moment ago? Hello bạn Lương Sometimes Trần, weather sure is hello. weird. I'm afraid that's just how it is here. It often rains on days where there are trials being held in the Opera House, but don't worry, it'll clear up soon enough. Bữa thì anh Hải rồi thì anh Long. What's wrong, Tôi Fremine? nhiều chồng mà. There's a legend about the rain that I Không tend sao. to believe. It said that a dragon Yêu of nhiều người water không once sao. resided in Chỉ Fontaine. cần là yêu thật lòng. Though we don't know where the dragon went, every time it weeps, the skies will cloud up and pour out rain. No, Thủy Long Vương đang buồn. When I was a child, my mother told me that if I wanted to go outside and play, I should yell toward the sky at the top of my lungs. Hydro dragon! Hydro dragon! Don't cry! If it's an elemental dragon, then having the power to make it rain wouldn't be very unusual. Vậy thôi em đi ngủ Paimon sớm. try something. Ok, bạn ngủ ngon nha. Hydro dragon, don't cry! Oh no, anh Long hôm nay có chuyện gì buồn vậy? Không sao, Doesn't seem to be em of đến any đó để lau use. nước mắt của It anh is mà. just a legend after all. You know, you might be a more popular magician if you understood the concept of romanticism. Or could at least play along. Sorry, it might be because we've never met the Hydro Dragon. Perhaps it can't be comforted by the words of strangers. Neverland giờ là rồng cổ, mi bé em thì được đủ tố chất làm vợ. Tôi là phú bà bao nuôi hắn ta đấy. It rained for longer than I suspected. Oh, it's already getting late. Was there something you needed to do, Lil.mee? Yeah, some preparations for the show at the Opera House. I need to find a way to catch the last aqua bus of the day. On the day of the performance, just ride the aqua bus to the island of Aeneas. I'll have Lynette meet you at the fountain in front of the Opera House. Oh, are you leaving now? What is it, Fremine? I'm in a hurry. Oh, I get it. You feel nervous delivering the materials for the magic pockets, is that it? Nhưng ánh mắt của Miu chỉ Perhaps we hướng đến could các bé trouble the Melusine á. traveler to help us take Thì these tôi materials cũng to nhỏ the nhắn Bulmo dễ workshop thương mà. and deliver them to the owner there. I'm afraid that Fremine can be quite introverted. Tôi And the trông boss there tends to be trông quite khá là giống talkative. Fremine has khá always là been a little giống afraid of her. Melusine đấy. No trouble at all. Tôi chắc chắn là ngài Neverland sẽ không chê đâu. Ui, trời ơi, Sorry for the cái tai inconvenience. nghe của tôi đang nối I'm với quite cả một useless cái when it dây nối comes cho to nó such dài xong rồi tasks. giật. I'll think Giật of a tung way vào to lên make it ạ. up to Yếu. you. Oh, no need, no need. This'll be a walk Chẳng biết bao giờ khai thác về hội man. ma nữ nhỉ?
Hội ma nữ thì chắc là lâu lắm. Ui, thề đến bây giờ mới bắt đầu nhắc đến. Làm gì? Đến xưởng bên Mao. Bên Mao. Phủ gì á? Tôi đang thấy sang đến Hỏa Quốc là tên là gì nhở? Tôi lại quên đấy. Mày chỉ đâu ấy? Lô. Đâu? Ủa, sao đây lại dừng? Chạy này à? Ôi thôi, cho tao nhảy thẳng xuống rồi. Nát Lan không biết Nát Lan có nhắc lại ma nữ không? Nhầm, ma nữ thì có vẻ liên quan đến vận mệnh, xong rồi tiên tri rồi các thứ. Nhưng mà Nát Lan chưa thấy có gì là liên quan đến cái vấn đề đấy. Nát Lan là quốc gia của rồng, không biết Mi Chó có chơi lớn làm anh rồng Fury nào không? Ở bên ZZ có một anh Fury ấy. Nên là có thể lắm. Nhưng mà kiểu làm phủ ri rồng thì nó bị khó. Tôi thấy thế thôi nhá. Nó bị khó. Còn nếu các bạn có biết một anh phủ ri rồng nào mà trông kiểu ngon dai thì cho tôi mở mang tầm mắt. Nhưng mà tôi thấy rồng thì nó bị khó làm cho làm nửa người nửa rồng nó ngon hơn là nửa chó, nửa sói, nửa người ấy. Như kiểu ở bên ZZZ cái ông đấy trông rất là ngon ấy. Wow. So, is Lil.mee actually loaded? I can't say for sure, but who knows? Hey, is this machine what you use to make stuff here? Chị chắc không á? Thì tôi không chắc thì tôi mới phải đâu mở mang tầm mắt tôi đi. Đâu các bạn biết phủ ri rồng nào trông kiểu mờ lèm mà trông húp được nào? Well, it's a little complicated. Mi bé nhạc nào cũng nhảy á? Không, tôi có thích phủ ri đâu. But basically, everything we usually use here. Đấy là giới hạn tôi á. Có đuôi ok không sao, có tai cũng được. Nhưng phủ ri thì không. How can trials produce energy? Well, I'm not completely sure of all the details myself. Ẩm nguyện nửa người nửa rồng đấy không phải phủ ri. When a trial is in session, the oratrice mécanique d'analyse cardinale harvests people's belief Ôi in bà vừa justice mới phát and âm cái converts it cỗ into mày đấy à? energy to be used all around Fontaine. Khiếp, nghe nó thơ nhở? Nghe nói bằng tiếng. Paimon heard that the oratrice was created by the Archon to make judgments. But Paimon still doesn't get it. How could something unreliable like people's beliefs be turned into a stable power source for these machines? Oh yeah! So that means the Hydro Archon relies on the machine to take the energy created Có ai by nhận ra giọng Blade trong and turn it Genshin into không? power for all of Lil.mee Fontaine, á? right? Đấy là giọng của Blade á? Thật. It sounds like it makes sense. Besides indemnitium, we have another type of energy called pneumosia. It isn't produced by the power of the Archon, but it is unstable by nature. Even now, it still cannot be widely used by civilians. I thought I'd find you hard at work, but here you are chatting the day away. Since you're already talking, I'm sure you wouldn't mind a few... You again? Didn't I already promise you that I'd have the more I owe to Conferee of Cabriere by next month? Why are you hounding me now? Yeah, but how do we know that you won't go running off by the end of this month? I want 50%. Bọn này là bọn đầu gấu à? Đòi tiền bảo kê à? 70%. Huh? Seems business isn't so great for the workshop. Tưởng ở đây là vùng đất công bằng cơ mà, cũng có đầu gấu các thứ à? Bọn này phải để cho anh chồng cai ngục của tôi dạy dỗ một trận thì mới nên người được, anh ấy đấm cho đi thẳng đường luôn. Hey, hold on. Before you go around trying Ủa? to collect payments, Mr. Worldwide. Anh chồng mập mờ của tôi. Bank, that's fine. But I'm afraid you still owe the bank a hefty sum of mora. So why don't we work things out between us first before you get back to your little conversation here? You're from Tại vì kiểu chi ré cứ mập mờ với tôi ấy, nên là tôi không biết có nên bill anh ấy không, có nên bao nuôi không.
kiểu cái tình cảm của tôi dành cho chi ré nó cứ bị lên xuống lên xuống lên xuống lên I didn't xuống ấy. think I'd run into you here in Fontaine. What are the chances? We're surprised to see you too. What are you doing here in Fontaine? Bà làm chồng thế á? Tôi có 1 tỷ anh chồng. Tôi bảo rồi, yêu nhiều cũng được, miễn là mình thật lòng. Nuôi ảnh đi á, kiểu bị mập mờ ấy, kiểu tôi bị ghét mối quan hệ mập mờ ấy. Bây giờ nhá, anh là người tốt hẳn đi, hay là anh xấu hẳn đi? Long story Em short, còn biết đường mà I've already tính. been in Fontaine for some time now, and honestly, things have been pretty boring. But it seems that fate brought our paths together today. Not only will I have some good friends here now, but ones who always seem to Anh find này trouble. giống kiểu Thoma Either way ấy. you look at it, Thoma it seems things are Thoma going là to get a kiểu lot kiểu more kiểu interesting kiểu now. gọi là sao nhỉ? Pretty sure we'd want to avoid Gọi là anything summer that love you'd thôi ấy. find Mọi người biết kiểu summer love không? Tức là chỉ yêu vào một kỳ nghỉ hè, xong đến lúc mà quay lại đi học đi làm là quên luôn ấy. Kiểu thế, kiểu Thoma là kiểu thế. Tôi cũng méo biu. Chi ré thì lại cứ mập mờ, lúc người tốt lúc không. Sau lúc dở hơi, lúc bình thường, lúc cute, lúc ngầu. Anh làm cho tôi kiểu phát rồ lên, méo biết là phải làm thế nào với ông ấy. Nên là ôi vẫn cứ level 1 ở trong tủ đồ của tôi thôi. Bao giờ anh ấy xác định được vấn đề của anh ấy ở đâu thì tôi phải bắt đầu deal nhá. Cứ mập mờ thôi. Don't interrupt. It's not often I run into the traveler like this. Why don't you wait for me over there for a while? Đấy, cái này là tôi ưng này. Để yên, anh đang nói chuyện với vợ anh. Mấy chú trật tự đấy. You kidding? Aren't you the one looking for us? You really expect us to sit and twiddle our thumbs while you catch up with your friends? Yeah, why? Listen to me, boy. If you want your Mora, fine. Why don't you come and take it? Hey, I just said not to interrupt. Oh, by the way, traveler, the last time I took Tonya and Tusu ice Chị fishing, ảo tưởng quá, Tusu không ai said, trong game biết chị là ai cả. Hey, that's way Tôi off the Lil.mee. line. All Chơi right, game thôi, boys, chill let's đi, see làm who gì has cứ to phải pay up now. đỡ ảo tưởng với thật với không, vốn cái Can you game này nó at không least thật let me rồi. finish one sentence? Trời ơi. Fine. Though the bank told me not to get rough with our clients. Anh hề động hề thôi, xong rồi anh còn bị sư phụ ném như một bãi rác. Lúc đấy là tôi cũng hơi động lòng rồi đấy. Tôi định bill anh ấy vì anh ấy bị đối xử với một bãi rác rồi đấy, một túi rác rồi, nhưng mà tôi vẫn phân vân. Chill đấy, mọi người muốn sim thì cứ sim, mọi người muốn ảo tưởng cứ ảo tưởng thôi, làm sao game mà. Mình đi làm cả ngày mình phải đeo bộ mặt nạ chuyên nghiệp đi làm, xong rồi ấy các thứ, về nhà bung lụa đấy. I'm sure this won't take long. Ôi, chi giày đấm cho bọn đấy một trận à? Ôi, đấm cho bọn đấy một trận. Ôi, mình được chơi. Đâu, ok, chồng chơi nào nhỉ? Méo biết chồng chơi nào luôn. Thế à? Brace yourself. This is gonna hurt. Yeah. Oh. Ja, ja. Ja, ja. Sao Dương anh nghĩ là quả đấy trọng kích được nhỉ? Giờ hơi thật. Bị ba má biết là cái câu chuyện. Ôi, tôi tầm này tuổi thì bố mẹ tôi không để ý nữa đâu. Oh, now you notice. It's a little late, don't you think? Just make sure you understand that you don't mess with Northland Bank. Got it? Bây giờ đừng có mà nhờn. Ui, quả lại còn quả áo hở hững hờ. Chồng gì không bill cất xó nhà sai thế lệ. Ôi, sorry. Quả cười gì nhở? Sai tế lễ. Tôi bị lệch rate vũ khí của Riley, nên là thôi tôi cho anh mập mờ này dùng tạm vũ khí của phong thần. I'm not sure. It's as if I suddenly lost control of my hydro powers when I needed them. Maybe there's something wrong with my vision? Strange. How could that happen? First time Paimon's ever heard of someone losing control of their vision. Never mind. It doesn't matter. If I want to stay sharp, I shouldn't be relying too much on my vision anyway. Besides, I always have my delusion in case I need it.
Thứ đó nên ít sử dụng thì hơn đấy, quan tâm nhá, quan tâm, mập mờ nhưng vẫn quan tâm. So what are you doing in Fontaine, child? And don't say it's work for Northland Bank. Husband bị đối xử như thế Well, không ổn. I Đã guess bảo là it's mập mờ because I've rồi. been in a bad mood lately. What kind of reason Game này is tôi that? chỉ có 3 chồng thôi. Wait, since when do you feel down about anything? I don't know. Maybe I still have a lot to learn about myself. But recently, there seems to be some sort of restless power stirring inside of me. And I don't know why, but every now and then I feel like I'm in a terrible mood. Ôi, mập mờ đang thấy buồn này. Maybe you losing control of your vision just now is connected with that power you're feeling inside. That is a possibility. I can't remember if I ever mentioned it before, but when I was 14, I fell into some unknown abyss. It was during that time I learned Có khi nearly nào all mỗi of lần my gặp một abilities. Melusi nào đó là anh The thẩm one who phán được took me kiềm under chế her con wing sói and trong... taught me was Gì? named Skirt. Anh thẩm phán không phải là She was always lolicon quiet đâu. and very mysterious. Nobody chắc knew where chắn she anh ấy came không phải from or lolicon. what she had been through, and she was always very strict when teaching me combat techniques. One Chuẩn time, bị bắt vung I kiếm asked 3 her why triệu she lần was nên willing buồn. to take me on as Kiểu an đoán được apprentice. trước là tương lai u tối. From what I could make of her answer, it was because I had awakened it, and traces of it remained on me. She said that all my combat training would be useful in the future. But what is it? What did you awaken? She never explained that, but my guess is that it's related to a dream I saw when I had just fallen into that abyss. In my dream, I was in the deepest depths of the sea, and the boundless seabed was all around me. But in front of me appeared a whale that was so massive, I felt like I couldn't breathe. A whale? Oh, that sounds familiar! When we fought against you before, you... That's just an abstract form of a whale that I create using my elemental powers. It takes that shape because the scene I dreamt of the whale has always been stuck in my mind. Nivelet về Navia, chị nghĩ Navia sẽ yếu hơn không? Cái đấy thì phải đợi bộ kit của Navia ra đã, tại vì tôi không nói trước được. Tôi cũng chưa đọc qua chỉ số bộ kit của Navia, tôi phải xem combat thôi. Combat của Navia đúng cục luôn á. So why don't you just go ask your master? Maybe she knows the answer. You make it sound so easy. Ever since the incident I experienced there, I've never stopped searching for Master Skirk and that unknown abyss. But it's been years now, and I've still found nothing. There isn't even a trace of the place where I remember falling into the abyss. Cố lên, chị sẽ được gặp thẩm phán rồi à? Oh, it sounds like some kind of ghost story. Yeah, I'm out of leads at this point, but there's nothing more I can do. It seems that strange encounters in this world tend to be elusive Thấy like that. pháo súng dìu là biết chị uy tín. Chị không lòng vòng. Seems the time really Chị không flies when nói I'm nhiều. talking with you. I just remembered I have somewhere else I need to be, so I should get going. What? More work for the Northland Bank? Đấy, anh Mr. No, Worldwide có bao giờ it's đi more với of a tôi lâu personal đâu. appointment. Anh cứ mập mờ Lately, xong rồi I've been sparring gặp with tí thì some bỏ of đi, gặp tí Fontaine's bỏ đi official thôi. champion duelists Thế này nó whenever không I'm build đúng feeling rồi. bored. Mấy anh này nguy hiểm lắm, Champion mấy anh này. duelist? You mean it's their job to Mai có duel? clip không chị? Mai có clip nha. Yep, in Fontaine, before a criminal goes to court, they're given one chance to defend their honor by requesting a duel with an official champion duelist. The champion duelists are all-powerful fighters selected from among the nation's best. And the duel itself is a no-holds-barred fight with no specified stopping point. Red So flag cắm engaging đầy. in such a Đấy. duel is regarded as a symbol of defending your honor. If a criminal Anh này manages được to được win mỗi the cái duel, là thương they'll be em. acquitted. But if they lose, they'll have Thương- no thương- thương em choice but to trai. stand trial. And Người the đàn ông worst của gia case đình. scenario is that you're simply killed in the duel. Though it's rumored that Fontaine has a death penalty, from what I can tell, no one has ever been officially sentenced to death. So really, the only people who opt to duel are those who have suffered a grave injustice in being accused, or those who greatly value their honor. Otherwise, why gamble with your life? So, do many people actually get out of their trials by winning the duel? Chắc chắn có Navia nên mọi người Apparently, cho it's mình hỏi exceedingly kẹp một rare nham for 4 sao anyone to nào để actually cấp win. nham tạo kết tinh vậy. Fontaine Chứ rồi probably chưa biết được enacted nham this nào. system as a way to show that the nation respects the honor of its citizens. Besides, none of the Đúng đấy. champion Nhưng duelists mà- are to be trifled with.
Which is exactly why I was itching to face them as soon as I got to Thứ Fontaine. người Nga là auto vĩ đại Apparently à? the one I'm meeting today, Sắp tới Corinne, có is nhân vật the mới strongest Capitano of à? the Ôi, champion hỏng đấy, được, I had được. been asking her for Anh some đấy, time anh before she đấy, finally agreed to face anh me đấy trông có today. vẻ không lòng vòng như là chi ré đâu, không mập mờ đâu. Thích là thích, không là không ấy. Feels like we heard that name somewhere before. Florand. Huh. Oh, before I forget, I want you to have this. Cái gì? Đưa cái gì đấy? Đấy, đấy. Đấy bảo mập mờ thì lại chối. Cứ kiểu đây, anh tặng em quà, giữ cái này của anh nó quan trọng lắm, em đừng làm mất nhé, rồi anh đi lấy, rồi anh sẽ lấy lại. So, I think I'll be better off without it for now. Besides, I just need you to hold on to it for a short while. Đấy. I'll come retrieve it when I have Có some gì time later. rảnh tôi sẽ đi tìm cô lấy lại. You Mập just mờ. want an Nguy excuse hiểm. to come talk to us again, don't you? Whatever gave you that idea? I'll be in touch later. Anh ấy trap chị đó ôi. Anh ấy đang muốn thoát kiếp level 1 lắm rồi. Anh ấy đang mập mờ kiểu tỏ ra không quan tâm các thứ. Since we don't have much to do for now, we might as well walk around and see the city before Lenny's performance. Wow! Who could have seen that coming? The reporter who was barely around for most Cộng of một the cờ story đỏ, was yes. the murderer all along. Hắn ta red flag, hắn ta 10 điểm nhưng quá nhiều red flag. Hắn ta 10 điểm nhưng lại I was just surprised, that's all. nhưng gì? Paimon never saw that twist coming. The murder mystery novels here are up to whodunits here in Fontaine are a lot different than the light novels you see from Yai Publishing. Để lại Vision là ngủ mơ. Kiểu bỏ bùa mình ấy. Cầm Vision của Chi Ré tối nằm ngủ mơ thì Chi Ré luôn, sợ thật. It's so exciting to reach the moment when the mystery is uncovered, especially in the one Paimon was just reading. You should buy a copy and read it too. Oh, sorry about that. Paimon will be more careful next time. Hey, shouldn't we be heading to the opera house? Đến viện ca kịch, yes, đúng rồi, chúng ta đến viện ca kịch thôi. Đợi mãi. Ở đâu cơ? Ui, đây tôi chưa mở. Thế thì đi lái. Lái cái đấy đâu nhở? Cái Aquabus ở đâu ta? Ở trên này đúng không? Mình phải tele lại lên trên này để nó đưa đi à? Vừa nãy tôi đi cái Aquabus ở đâu nhỉ? Tại vì tôi chưa mở mà tôi cũng không muốn tele ấy. Tôi muốn đi thử cái Aquabus. Vừa nãy tôi đi đường nào ta? Vừa nãy tôi đi cái này. Nó đi ra đây. Thế bây giờ muốn bắt lại cái Aquabus thì đi đâu? Đi lên đây à? Vào cái nhà trung tâm à? Tôi đang muốn đi thử cái Aquabus ấy. Đi ra đây à? Xong rồi vào đây à? Hay là đi vào trong cái nhà này? Xong rồi đi ở thang máy à mọi người? Cái cổng dịch chuyển bên ngoài hồi nãy gọi thang máy đi chị à? Ok đây để gọi thang máy. Đâu rồi. Ôi rồi, xong đi tầng nào? Quên mất không nhìn tầng ấy, xong đi tầng nào mọi người? Đây. Đây đúng không? Lên đây đúng không? Xong nói chuyện với con bé này à? Xin chào. Có cho ngồi không? Có, ngồi. Nhưng mà tôi thấy ngồi kiểu bị... Welcome to the Navia line. I am Elfan.
boat will be departing imminently. Please do not stick your head, hands, or other body parts outside the boat. The aquabus operator is not responsible for any accidents or injuries resulting from doing so. Okay. Also, please remember to buy the steambird, though I don't read it myself. Okay. Bọn Meljin cô The tè thật. destination of the current tour is Erinias. Points of interest Điểm for đến của chuyến đi visiting này đảo include the Erenit. Mountain of Lucine. Ôi rồi. Tôi đang đi đúng lộ trình không vậy? À đúng rồi. The Opera Epiclese. If you look to the left in the direction we are currently traveling, you will see the famous Fontaine Research Institute up in the sky. Wow. An experiment gone wrong turned kìa. new sightseeing opportunity. Human ingenuity truly is a wondrous thing. Ôi cái tàu này nó gập ghềnh đấy, trông giống kiểu đi là mình say dã man luôn này. Thử nhá. Có một cái làm tôi thấy hơi khúm núm, đấy là kiểu ngồi của nhân vật nam ấy. Thề ở trong I'll do my best, but I can't guarantee a victory. Ủa, giọng của anh Ranh thì anh hay đấy. Nó cứ bị khúm núm ý. Con trai ngồi cứ anh ngồi vắt chân rồi ở trong như trong trailer xem nào. Anh ngồi kiểu gì ấy? Đi map Fontaine cảnh quan thích thật. Ina thì nhiễm điện. Sumeru leo như khỉ. Sumeru như kiểu Spider-Man ý. Ngoài để nhỏ ê cái map mới kìa. Even though I will take any forgotten items to lost and found, the paperwork is rather annoying as Melusine hands are not suitable for grasping pens. Please be careful when disembarking. It has been my honor to be your tour guide this trip. Thank you. Số được chưa? Nó đang quay xe đấy à? Số rồi. Mi chia sẻ cấu hình chơi game á. Máy của tôi hình như bây giờ đang là RTX 20 bao nhiêu nhỉ? Nói chung là bạn cứ lên search minimum requirement. Tôi không dành về máy móc lắm đâu. Ui đừng nhặt nhặt sau. Nhặt tí lại. Cảnh đây đẹp nhờ. Cái thơ trông thơ mộng dã man, trông chill thề. Tôi cảm giác là không khí ở đây cực kỳ trong lành. Đi xa ấy, ở tận đâu ấy? Ok. Thôi mình cứ đi từ từ ngắm cảnh thôi, tại vì tôi cũng chưa được kiểu ngồi ngắm cảnh của Fontaine. Chị My cho em xin tip chờ Ayato không ngửa tay. Thì chờ thôi. Làm gì có tip gì, tôi còn phải chờ anh Hải Thắm đây này. Ayato như sắp ấy lại. Có điểm chụp ảnh à? Wow. Uầy, chồng tôi đứng đây trông ngon dai kinh khủng cứu. Ở chỗ này không đánh nhau đúng không? Thế tôi phải làm một dàn chồng ở đây mới được. Thank you for permitting, no, inviting me to join you. Giọng của anh Long tiếng Anh là một cái gì đấy. Ngoài hai chồng này ra hiện tại tôi chỉ chờ mỗi anh Hải Thắm thôi. Rồi. Hai chồng này khá hợp cảnh nên là anh đi cũng ngầu cơ. Now this is fancy! The Opera Epiclese. What a place to hold a performance! Có cái bức mình là nó phần trên nó phình ra nhưng mà nó có mấy cái điểm để bạn đu dây mà. Tôi khá là thích cái đu dây đấy.
Oh, Archon. Anh Hải em nghe Please 4.5 bless rerun với us chị. with a bright Thế and á, healthy anh ấy vừa child. rerun mà tôi nghĩ phải năm We sau pray. ấy. I don't know why Hello you always feel the bạn need to ask so Chanzaki, much. hello. I'll be happy as long as our child is À, healthy chỗ này and cầu lives a con. peaceful life. I guess if they're our kid, then there's no doubt they'll turn out smart. Maybe this is one of the customs in Fontaine. There sure are a lot of couples here. Vache. Tiếng gì ấy? Tiếng gì ấy? What's wrong? Vache. Vache. Tiếng gì nghe sợ ấy? No, Paimon didn't say anything. Are you hearing things? 4.5 năm sau rồi à? Ok. Oh no. Quên cái đó bây giờ mới 4.2. 4.3 anh Hải về trong TCG. Ủa thế phải lấy rồi. Anh Hải phải lấy rồi. Welcome to the Fountain of Lucine. All the water flowing through Fontaine converges here. It's customary for newlyweds to come here and wish for children. Lynette, you scared Paimon. When did you get here? When he asked me to wait here for you, remember? Hết bản này sang năm chấm vào tháng 9 năm sau. What do you mean? There are a lot of people here right now. Lời thì thầm của đá. Nghe sợ ấy. Giọng Lynette hay nhở? Ồ, giọng Lynette. Tiếng Anh siêu hay. It's not the time for eerie things. I see. I might be able to tell you something that could help explain the voice you heard. In fact, you might not be imagining things at all. I suspect that what you heard is a result of your hypersensitivity to the hydro element. Others in my family have had similar experiences. It's because of her Không hay vào sensitivity chính to đi the á. hydro element? But what would hearing the voice have to do with elemental power? When do you cry, Paimon? Wait, what? What does Ê, that have to do tôi with nhìn thấy anything? đằng sau kia khá là nhiều bồ câu nhá. Chúng mày cứ cẩn thận. Just answer me. Để tao lôi When anh do you cry? anh mập mờ của tao ra là chúng mày đến chuyện. When Paimon's really sad? À đâu cần anh mập mờ đâu. Chồng tôi cũng săn chim được mà. Thế thì mập mờ chỉ có mốc ở trong tủ thôi. Then you should understand that tears contain your most intense emotions. Like I just mentioned, the Fountain of Lucine is where all the flowing water in Fontaine converges. Even the tears that fall to the ground will eventually gather here. So maybe what you heard was the intense emotion coming from someone's tears. So, what did the voice say? If you were hearing their emotions, then Paimon wonders what happened to them. Rather than worrying about them, we should worry about my brother first. Ôi, con bồ câu kia đang ngâm nước đấy à? Đúng không? Con bồ câu sau lưng kia kìa, con kia kìa. He tends to get pretty nervous just before a performance. Đang tắm à? So chatting with Lil.mee might help him relax a little before he goes on stage. Oh, right. That makes sense. Let's go in and see Lil.mee. Từ, đi xa xa tí. Ôi, ôi tôi đi mạnh chân quá rồi. Từ lại. Lại là có reset với con chim không nhở? Chắc là có. Có. Ôi nó bay mất rồi. Rơi ạ. Có gì dưới nước này? Ngọc thạch âm vang. Ao ra mà lại được á? Thôi mất thời gian quá, để sau đi. Để bây giờ tôi quay tôi livestream lại mà chúng nó vẫn còn đấy, chúng nó đến số với tôi. Nhưng mà tôi mới học được trích lỏ của anh Long. Ăn bồ câu. Trời đẹp thế. Wow. Ah, Traveler and Paimon. Good to see you. I knew you two would come.
Are you kidding? Đèo We đèo. wouldn't miss it Sao for lại the đau world. We've been looking forward to it. I can tell, judging by how early you've arrived. But you're actually right on time. The audience still hasn't started entering the venue yet, which means now is the perfect chance for us to take you to the best seats in the house. Wait just a moment. I'll fetch the tickets. The Opera House has assigned seating, so you always have to make reservations. I've already reserved your seats, and here Quen are your biết sướng tickets. nhở. Kiểu vé hot là Ooh, quen front biết row seats. Thanks, Lenny. One row seat luôn, ngồi ghế hàng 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 trước Don't kiểu mention it. ghế đẹp There's no luôn. need to keep thanking me. Hey, Lenny, could you come over here and take a look at this? Oh, I'll be right there. Seems there's an issue with the stage props over there. That's Cal, my assistant, calling me. I'll go lend him a hand. Yeah, we'll just go to our seats. You go ahead, Lenny. Cầm pha luôn bắn nhiều quá nên chưa thấy con nào. Hình như là 3 ngày hồi lấn nào á. Bao giờ mới gặp anh New Village đây? Đi thẳng à? Wow. Ủa, anh Long ngồi trên kia đúng không? Thủy Thần ngồi đâu nhở? Thần ngồi trên tít ở trên đầu trên này à? Đây rồi, anh Long. Ui chỗ đẹp. Chỗ ấy đẹp thế. Ôi anh Long kìa. Ôi tôi méo ngờ là anh Long ngồi đấy luôn ý. Trời, sửa sang quần áo đầu tóc trang điểm lại cái. Vừa nãy đi khắp thành phố trông kiểu mặt hơi dầu, trông hơi tã. Vuốt tóc trang điểm lại các thứ. Ok. Quần áo. Nhạc lễ đường. Đây sẽ là nhạc lễ đường của chúng ta. Oh, these should be our seats. Come on, let's sit down. Nhìn lên Thủy Thần, ôi không kịp nữa rồi. Ui, ngồi nhích cả tí. Hey, Traveler. Maybe we should strike up a conversation with the person next to us. Since we're sitting together and the rest of the place is practically empty still. It's kind of awkward if we don't say anything. Này bay ra chúng ta còn nên bắt chuyện với người có. Như thế là phép lịch sự. Of course you put this on Paimon. Excuse me, I did not realize you felt awkward. I am terribly sorry. I would be perfectly happy to chat with you if that is what you would like. So you heard all of that, did ya? Boy, you sure have good ears. Paimon thought she was keeping her voice down. Wait, that's not it. Paimon's sorry. Paimon's the one who was being rude, talking under her breath like that. Nhờ Paimon làm wingman chả chuẩn gì cả. What should we talk about? Tránh ra để chị thể hiện. Oh, Paimon's got it. You're also here early and sitting in the front. Are you a friend of Linny's too? A friend, you say? Well, if Mr. Linney would like to be my friend, I would be more than happy to reciprocate. Em cũng muốn làm bạn anh ơi. So you're not friends with Linny then? Chúng ta đều là hai con người cô đơn ở trong một nhà hát cô đơn. Sao chúng ta không thử làm bạn nhỉ? Nice to meet you. Paimon is Paimon and this is the Traveler. We just arrived in Vaudain. It is an honor to meet you two. I have heard of your deeds across Cái today. giọng của anh ấy làm tôi không chịu được. And as required by proper etiquette, I will also introduce myself. I am... Oh, Monsieur Nervillet. What an honor it is to have you here to see my Lên đây đi show. là chỗ khác. Vô duyên nhờ. Mr. Linney, I should say it is in fact an honor for me to see your performance in person. Wait, Nervillet?
Livlet. Có lẽ nào? I saw you all chatting just now, but it seems you still don't know who Monsieur Neuvillette is. Allow me to introduce you to Fontaine's Chief Justice. That seat is always reserved for him. It wouldn't be too much to say that he's the symbol of justice and honesty here in Fontaine. Giọng cuốn, nhà giàu, chức to, thanh lịch, lịch lãm, men liễu. 10 điểm. No offense taken. Being Chief Justice is merely what I do for work. Nearly every person has their usual reserved seat, so I'm not so special, really. Ôi, anh ngài Livlet, ngài hơi khiêm tốn rồi đấy. And by the way, I should probably let you know, even though I would prefer not to. There's someone sitting up there in the VIP seats that has been striking a pose for quite a while now. I believe she is trying to give you a most elegant and impressive first impression. So I think you should take notice of her sooner rather than later. Otherwise, she may become flustered. Tạo dáng trông ngầu các thứ. Huh? Oh, it's Farina, the Hydro Archon. Huh. She sure has a smug and satisfied look on her face. Guess she has no idea that you saw right through her act. Very good. That is for the best. No need to pay her any more attention. We may now enjoy the show. Ủa. Giọng anh ấy kiểu tông trầm như kiểu đang thì thầm vào tai tôi ấy. Like between the Chief Justice and the Hydro Archon? All right, please wait just a moment longer. I've pretty much Vợ tôi finished sắp my khóc rồi á. Ôi, preparations vợ and bạn the còn performance will lâu start lắm. as soon as the audience has made Nếu mà their way theo to game their của tôi còn seats. lâu vợ bạn mới khóc. The show's finally about to start! Paimon can hardly wait! Paimon's never seen a real live magic show before! Wow. They're dimming the lights! The show must be starting! Sorry. Paimon will try to stay quiet. Welcome, one and all, to the Opera Epiclese. I am the star of today's show, Linny. And over here is my sister, Lynette, who will be working as my wonderful assistant. Please, let's give her a warm welcome. Không ai vỗ tay à? Hello, everyone. Ơ kìa. Ok. Tưởng không ai vỗ tay. I know she may seem to be a little sleepy right now, but that's just a sign that she's nervous. Whatever. Now, some of you may be thinking, two vision holders who can freely manipulate elemental powers performing magic is not true magic at all. So, I would like to take a moment to assure you that elemental powers will have nothing to do with what you will witness on the stage today. Là cái gì đến Mondstadt à? Both Lynette and myself have removed our Có visions for the 70 show. rôn nữa. That way, Không rôn even là the tiếc cả gods đời won't be đấy. able to help us. Oh, good point. That's what makes the show real magic. Now, without further ado, let the show begin. Hai cái dải Lynette tóc will xanh now của exit anh the như stage Led to trông make giống some hai kiểu con giải cá thật sự ấy. I know you might miss her, but don't worry. She'll be coming right back on stage momentarily. Oh, and before I forget, there's one more thing I should say. You never know what can happen in the blink of an eye. A magician's greatest skill is making things disappear or appear. The possibilities are endless. Wow. Huh? But this isn't what you came for. These little tricks, you've seen them all before. So it's time for something truly extraordinary, don't you think? Wow. This one's a little tricky.
using this water tank, I shall make my sister vanish completely, right before your very eyes. Em không biết người Fontaine có thở ở dưới nước It's nhỉ? actually quite simple. Kiểu họ bơi dưới nước rất là lâu ấy. Họ có thở đâu dưới nước không? Oh no. I told them to check all the props carefully. Diễn đang cầu diễn. Even air can't escape. An amateur magician would be getting very nervous right around now. Luckily, it's me on stage. Không thở ở dưới nước à? Tại thấy trông họ chill dã man, ở dưới nước chill. Wow. Ui, biến được quần áo luôn. À không. Are you still there? Don't go too far. We don't want to use up all our magic. Hi, I'm back. Ôi da, tưởng không quần áo. Người Fontaine thì không phải người cá đâu, ai biết được, trông họ dưới nước chill dã man, không có vấn đề gì về việc hết hơi à. Uầy, buổi biểu diễn hay quá. Monsieur Nivelet, ngài thấy sao? If we could see easily through his tricks, then that would mean that his skills are still lacking. Đúng rồi. To appreciate Ngài magic, thở ra câu nào là chi tiết câu đấy. on stage, rather than getting caught up in trying to see that which has been intentionally hidden. Ngài đừng nhìn em ánh mắt để em không chịu được, trời ơi. Vậy còn giọng siêu trầm nữa. Nói ít thôi Paimon. Để yên cho chồng chị nói. Thank you everyone. I'm glad you enjoyed that performance. But our magical journey has only just begun. I've prepared even more astonishing surprises for everyone here. The magic of transformation and disappearance can go far beyond what you've just seen. I'm sure many of you are thinking that escaping the water tank was impressive enough. Ngài Nivelet có quả ngồi trông quý tộc thế kia cơ mà. Sao cứ phải ngồi để tay lên đùi, trông chán ơi là chán. I have ample time to make all necessary preparations. So, for my next trick, I Sao will họ không require làm the từng nhân vật có participation một kiểu of ngồi one riêng nhỉ? lucky audience member. Please, if my assistants could bring out the magical boxes now. There are 2 boxes and only 2 boxes. One is here, and one is there in the aisle among the audience. I'm sure many of our clever audience members have already guessed our next magic trick. Our lucky audience member and I will each enter a magic box. After 1 minute, we will each emerge from the opposite box. Ôi, trông lứng thật sự. Now please, everyone pay very close attention to the box you see here. Wow, how's he gonna do this? Hey, do you think this is all magic tricks, or does Lemmy have actual superpowers? The lucky audience member will be generated by this random number selector. It selects numbers entirely at random. Even I don't know who will be chosen to participate. Now then, let's begin. Chắc lại chọn vào nhà lữ hành gì? Let me see. Row 7, seat 3. Congratulations! Nhà lữ hành à? You now have the chance to experience magic firsthand. Tưởng lại chọn nhà lữ hành với cả ngài Nivelet. Come forward. Được trưng trong cái hộp. My assistant will take you beside the magic box. I'm sorry, it might be a little cramped inside, but no need to feel nervous. We've carefully arranged everything for you to be as comfortable as possible. Các player ạ. You don't need to do anything. Chúng ta là người trả tiền cho họ mà. Mỗi một mùa nạp, người ta nạp điên lắm luôn đấy. Chúng ta là người trả tiền cho họ đấy. Who knows where you might end up? You might even find yourself in the fortress of Meropide. Oh, okay. Ôi, đi vào cái hộp đấy là được đến Meropide á.
Tôi xung phong. Tôi giơ tay nè. There is one more thing I need to Alo ask lên the đây. audience to do. Tôi. Could you all give me a countdown? Like this. 60, 59, 58. Just keep counting down. You can go a little faster or slower if you like. Thể tháng 109k sao đổi nôi. Ôi, sao bạn lại có thể nghĩ người ta chỉ nạp 109.000 nhở? Oh, and no tricks now. If you quickly count from 60 in just 30 seconds, then I'll be in a tough spot. Công tước sẽ nhớ điều đó. Mong là ngài nhớ. Ngài làm sao mà quên được tôi? No, that won't do. I can see it in your eyes. You still can't be trusted. Let's practice together. Come on, repeat after me. 60, 59, 58. 60, 59, 58. Điểm to ấy. That's right, perfect. Keep it going. All right, I'll see you all on the other side once you've finished counting. 54, 53, 52. Why aren't you counting, Nervalet? Kìa, ngài I am Nervalet counting in my head. quá quý. I think things are exciting enough in here as it is. Merely a consequence of my identity and personality. Do not worry about me. Just enjoy the show. All right. You look so serious that Paimon thought you might be feeling uncomfortable or something. Má, ngài Nervalet mà cứ nói thế tôi không tập trung chơi game được mất. Mr. Linney, are you all right in there? Ngài nói gì cũng Everything đúng. ready? Ngài thở ra câu nào cũng đầy tính nghệ thuật. It would be a disaster if we get sent to the wrong places. For example, midair right above the audience. Even though he's saying that, Lenny doesn't seem nervous at all. Ủa, cái gì vậy? What was that noise? Did you hear it too? Not sure. Anyway, it doesn't seem like anyone's worried about it. 25! Ngài Nervalet thở ngượng ngầu. What's wrong, Mr. Linney? I can still hear you moving in there. I seem to have accidentally knocked over a decoration. I'm trying to fix it, but it's pitch black in here. I can't tell left from right. Never mind the decorations. There's no time. No, that's unacceptable. I want my show to be 19! 18! 17! It seems things aren't quite going as planned. I apologize, everyone. It feels like you're all starting to count faster, but that's all right. I know it can be tiring to do such a long countdown. 10 seconds and change is still plenty of time. 10! Almost there now. Whew. Swapping two people is harder work than you might think. Even a master magician like me can't guarantee I'll get it right the first time. Hey, wait! Is this the back one? I can't tell. They both look the same inside. Huh? No, that's not it. I'll try again. 7! Hey, slow down! Honestly! 5! Anh ấy hửm thôi cũng ngầu. Whoops! That doesn't count! 0! Trời, cũng biết biểu diễn đấy. Ta-da! Wow. Ui. Ui. Cái gì ấy? Ngài Neverland, em sợ quá. Ui, rồi chết một người ạ. Sao mà từ mới đầu game mà đã đắc vậy? Is this part of the show? Mr. Không. Linney, you're going to use magic to fix the stage now, right? Thì... Oh no. Maybe this isn't part of the show. The girl was still in that box, right? This performance is over. Medical staff with me. Guards, secure the scene and detain all the performers. Seal the exits.
No one is allowed in or out at this time. Ôi, anh Neverlet bắt đầu nghiêm túc rồi. That's right. If this was just an accident, then we must investigate the cause. But if this was all part of some scheme, then those accountable will not escape the judgment of the God of Justice. Wow. No need to be alarmed, you two. We'll get to the bottom of this soon enough. Đừng lo. Ôi anh ấy lo cho tôi kìa mọi người. Em không sao ngài Neverlet. Ngài cứ làm việc của mình đi. Unfortunately, the person who is in the magic box has been pronounced dead. His name was Cowell, one of the assistants in Linny's magic troupe. Apparently, the fireworks on stage ignited the ropes that were suspending the water tank, which then caused the tank to fall onto the stage. As of now, we are still not sure why we found Cowell in the box, rather than the guest from the audience. And after an initial search of the area, the guards have confirmed that the girl is nowhere to be found. Wow, thế It ai? appears that this incident was not merely some mishap with the performance. Thế là không có ai chết. And there are many indications that it is connected with the case of the serial disappearances of young women. Wow. The serial disappearances case? That's the case that Charlotte mentioned before. I know the truth. I can see through the whole thing. Really, using such a shallow and obvious mystery as his finale. Ủa, Did he really xem đoạn cuối, underestimate us đến đoạn này that nghe badly? Frida nói đúng kiểu bây giờ mới biết là Frida béo biết cái miệng gì cả, chỉ đang diễn ạ. Our powerful magician, Mr. Linney, is now the prime suspect for the serial disappearances case. Huh? Why me? This whole thing was an accident. Frida cứ phán thôi. This all occurred during Có your thằng trợ thủ à? magic Ủa, show, thế vẫn did có it người not? chết à? The missing girl disappeared after being chosen, did she not? Thôi, The Frida. deceased is one of Ngồi your xuống đi assistants, em is he ơi. not? Now that I think about it, that whole speech about magicians making things disappear was nothing more than a provocation, a bald-faced challenge. That can't be right. How can Linny do this? He was in the box on the stage the entire time. But besides, before the show, he told us that he would like to catch the criminal behind the disappearances. He could have... Save discussion for a later time, please. Lady Farina, may I assume that your comments just now constitute an accusation against Mr. Linney and his associates? I just think that he... Well, Đây mới là Farina thật early này. to talk about formally pressing charges. But what Lady Farina said just now makes perfect sense. Looks like she's gonna personally deliver justice. A kidnapping and murder carried out under the cover of a magic show. Lady Farina said it all. Người dân Fontaine. Of course, my dear people. Quay xe. But what excites me even more than the obvious truth before our eyes is the opponent. Uầy, I'll xem be đến cốt truyện cuối mới biết đoạn này kiểu Frida đang diễn lắm luôn ý, cái kiểu nói chuyện rồi cử chỉ hành động các thứ trông diễn dã man. Nhưng mà méo ai thì nghĩ được ra cái cốt truyện của Mi chó. You know, the Traveler and I already had a duel the first time we met. But with Linny's help, our little duel ended in a draw. But draws really are the most boring possible outcome. So, no more draws. Between the two of us, there must be a clear winner and loser. And what better place to hold such a riveting showdown and decide the true victor than here, on the grandest of stages, the Opera Epiclese. It wasn't a draw. She obviously lost last time. I understand. Charges have now been pressed, and as such, a trial is in order. Well, Traveler, seems Lady Farina has set you in her sights. But putting her dramatic rhetoric aside for a moment, I would like to ask you, are you willing to act as Mr. Linney's attorney and defend him in this case? Có, thưa Monsieur Neverlet. Very well. The trial will be held a day from now in the Opera House. Both sides may investigate the scene to build their cases and search for the truth.
Linny and his troop are all potential suspects and shall remain within the Opera House. The audience may begin to leave in an orderly fashion once they have been cleared by the guards. A day isn't that long. Let's see what kind of case this big shot outlander can build in such a short amount of time. Thôi cứ để bé nó gồng lên diễn mấy hôm nữa khóc. Mấy hôm nữa. Thương em bé. Sorry about everything that happened just now. Were you frightened? Of course! Who wouldn't be scared after witnessing an accident like that? Trông ghê nhỏ thề. Nếu mà ở ngoài đời thật mà bị rơi như thế là kiểu be bét ra rồi ấy, trông kinh lắm ấy. How could this happen? And poor Cal. I know you already claimed that you would defend me, but now it's just us talking. Con nhỏ gồng Tell me, đứt cả tóc. do you think I could Đứt cả possibly tóc be sợ the đấy. murderer? Tôi không chắc. Mới gặp làm sao mà chắc được. Even I'm not sure what happened, so I can only imagine how difficult it is for you to grasp the situation. I'm sure everyone sees me as the biggest suspect at this point. But if you ask me, the whole thing is mysteries layered upon mysteries, such that all that's left is confusion. I don't know whether what happened there on the stage was purely an accident or not, and I don't know why poor Cal was in the box. As for how that girl chosen from the audience could suddenly disappear, I'm afraid I don't have any answers either. If someone tampered with my performance, then we need to figure out what they did. Even a skilled and knowledgeable magician like myself couldn't pull all that off in just 1 minute. Which is precisely why we need to investigate. As this Chị book cũng mới says, gặp ngài New mà tin ngài thế á. the impossible could not have happened. Nhìn ngài Whatever New là biết là happened một must người. have been that which is possible. Không phải một đeo cái gì ấy. Không phải một đeo cái kính gì ấy. Trông dở hơn. Bỏ ra đi em mới thể trông đứng cạnh ngại. Tôi không quen con bé này đâu nhá. Tôi không quen nó cứ bay cho tôi ấy. Eo thể chả biết nó là con nào. Thôi đừng stalk tao đi. Mày đi cách xa tao 5 mét đi. Trông gớm quá đi mất. Paimon bought them when we were reading at the bookshop in the city earlier. Pretty cool, huh? Không ngầu. Trông như con dở người ấy. Đọc Vũ Pi. Don't worry, Paimon used her own savings to buy them. It wasn't from our travel funds. Ủa? Tiền they không look phải cute on you, là Paimon. tiền của tôi cho nó tiêu vặt à? You have good taste, Lynette. That's the right attitude. Feeling depressed isn't going to help me now. I need to get back to my normal self. But with the guards watching our every move, it's going to be especially difficult for Lynette and I to prove our own innocence. Good thing you agreed to be our attorneys. Thanks for... Yes, thank you so much. Yeah, just leave it to us. Oh, since we're going to start investigating, Paimon has a question first. Where did Lynette go during the performance? Ah, well... I'm afraid that would involve some of our essential trade secrets as magicians. The secrets behind our magic are past saving, Linny. I suppose you're right. The truth behind our tricks is going to be important Nó trộn evidence moral that của will be mình làm quỹ weighted đen. during the trial. Ôi, thề bảo sao dạo này thấy túi tiền nó cứ nhẹ nhẹ đi. Chắc mỗi ngày nó Tis nhón một truly a đồng. pity. As a magician, our magic show is a work of art. We've poured countless hours and spared no effort in perfecting it. But if revealing our secrets will help you uncover the truth behind what happened, then we should go somewhere else if we're going to discuss our magic tricks. We'll go speak with the guards, and in the meantime, you can go investigate the stage and the seating areas. Alright, let's go have a look while the investigation teams are still here. Detective Paimon is Thám tử on the lừng case. danh Paimon. Ê, cua đâu Paimon. Hello, officer. How's the investigation going? Ah, I see. You must be the traveler that Lady Farina mentioned. Huh? What do you mean? Come with me and you'll see. What do you The want? deceased is one of Linny's assistants, named Cal. Even though he hadn't joined the troupe long, he was hardworking, and the assistants are usually in charge of setting up and inspecting the props, as well Ôi, as assisting with the vẽ show lại and keeping the crowd engaged. khổ. Năm As you probably saw when you were in the audience, the water tank suddenly fell and smashed the box with Cowl inside it.
This is the real mystery. We've already searched the scene and were unable to find any traces of the girl. However, if you look carefully, the box was positioned directly under the water tank. The ropes, all these factors lining up so perfectly makes it hard to see this as a mere accident. If anything, the more logical explanation is that the whole incident was intentionally planned, and Linny is the most likely person to have access to all these areas. But he doesn't have a motive. Nó vẫn đeo ý kính đấy à? Are you both good friends of his? Well, you can't say we're good friends, but we've known each other for a little while. Little while, you mean 2 days? So in just a short time, he was not only able to win your trust, but even convince you to act as his attorneys. Một là mình siêu tin người, hai là mình có mắt nhìn người rất tốt, không có ở giữa. I know there's no such thing as magic. The real trick of a magician is holding the audience in the palm of their hand. Ông này đang sống ở trong một thế giới mà con người điều khiển được nguyên tố, sau rồi ông ấy bảo là không có ảo thuật. Kìa. I've seen a lot of cases, and I can tell you that people are the least reliable kind of evidence. Sorry, I tend to be pretty straightforward. Anyway, you may investigate the scene of the crime yourselves if you're curious. Sổ ghi chép, manh mối, cửa. Thân phận người chết. Ui, người chết là Cowell, là một trong những trợ thủ trong bản thuật của Lil.mee. Lúc còn sống rất được các thành viên trong đoàn khác tin tưởng. Công việc của anh ta là bố trí và kiểm tra đạo cụ, đồng thời phối hợp biểu diễn và điều tiết bầu không khí. Ba nguyên thạch, ngon. Ôi, con chặng đường dài lắm mọi người, 300 nguyên thạch nữa. Mà chưa chắc đã ra, cơ 70 còn sợ chưa ra ấy. Ok mọi người nha, vụ án này thì chúng ta sẽ để đến hôm thứ Tư. Chắc là tôi chơi Honkai Star Rail rồi. Lúc nào đấy tôi livestream trên kênh riêng của tôi nha. Rồi chúng ta sẽ xem Mi bé phá án. Cà thể Thành đi chị chịu, hôm qua cà rồi, chưa ra. Còn bây giờ thì chắc là tôi sẽ đi ngủ thôi, mai đi làm rồi. Mọi người ngủ ngon nha, hẹn mọi người vào lúc nào đấy khác nha. Ok. Bye bye mọi người. Giờ tôi đi ngủ luôn đây, mai còn đi làm sớm nữa. Mọi người cũng ngủ sớm nha, đừng thức khuya nha. Bye bye mọi người. Bye bye, mọi người ngủ ngon.